Ngài đang tụng một chú trăm âm để tịnh hóa. Today, I'm giving the Vajrapani Ngày Buddha hôm nay thì Dhammara thầy sẽ ban quán đảnh của initiation, Đức Kim Cương and Thủ for this, Hàng. the very first thing is to create the right motivation, Cái điều đầu tiên quan trọng là chúng ta cần and phải that phát khởi means động cơ for đúng the đắn benefit of all sentient beings, as để chúng ta wide làm as lợi a lạc cho tất cả space, các chúng sinh that hữu tình. one must attain the Buddhahood. Chúng ta cần phải đạt được quả vị Phật thì mới có thể And đạt lợi in lạc cho tất order cả to chúng sinh hữu attain tình. Buddhahood, that you are receiving this profound Để có thể đạt được quả vị initiation, Phật thì chúng ta and thọ nhận after quán đảnh ngày hôm receiving nay. this, that one will diligently keep in all the samayas and vows and follow the path. Chúng ta sẽ And then nguyện also sẽ with trì the giữ right tất cả các giới nguyện, conduct, các cái giới physically cũng như là đi theo sitting con in đường đạo lộ. respectable form, verbally in silence, mentally in concentrating on each and every words of Chúng the ta tập trung initiation. tâm thức của chúng ta vào từng lời của đạo sư. And then also this whole area, not in impure appearance, but in pure appearance, just like the pure Ram. Chúng ta quán tưởng là nơi mà đạo And sư đang Buddha ban quán đảnh cũng như Dhammara nơi chúng ta đang is ngồi the không phải là nơi mảnh đất Vajrapani, bình thường bất tịnh mà là that is the nơi có tịnh độ của Đức manifestation Bổn of Tôn, của Chư all Bổn the Tôn, Chư Phật. Buddha's power in the form of, in order to subdue all the evil forces and obstacles. Và Đức Bổn Tôn Kim Cương It came Thủ from Hàng để hàng phục Hebajra tất cả những cái thế lực mà Tantra. There gây are chướng ngại three cho chúng ta trên tantras: con đường đạo lộ. root tantra, uncommon commentary tantra, and common commentary tantra. And this is from the uncommon commentary tantra. That also has two kinds of deities: the deities that are meant for the common cities and deities meant for the excellent cities. This is a deity meant for the common cities,
for temporarily. Eventually, of course, it leads to the excellent cities. Cái bổn tôn của chúng ta So sẽ with dẫn dắt that, chúng and ta tới những now cái we quả vị are thành tựu giving thông the thường, và nhờ đó mà chúng ta sẽ đi initiation, đến những quả vị and the phi thường. preparation part is already completed. Now for the Phần chuẩn disciples bị thì đã hoàn to thành, receive the và bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị initiation. For that, you may need để to họ make the nhận quán mental đảnh. offering and followed by repeating the requesting verses. Chúng ta đã lặp lại O các lời của nage đạo da da sư. nyam bisim jan nam ji ki don do do jala nama ji va yang da va zo va sang ji ki kum ba rum bu chi ne ja to nge bar ja di je du je su na wa sam ba sa ra tu su shin de nyam su la wa ji wa nyam ba sam ba chan ju ki so do tu ke ba sa tam ne sam ba na wa shu de ra de ka sam bar ja vi chu tu sum ji ja wa sa dan ji ve tu tu chi du di ve ra su ba chan na do ji jong bu du ji Deni partiye doji şeki tumamayın ba doji kule tembelege be rasum ki nanse tükür başıyım be dingi cize sunavan jovar çabala ngondur jovar loben ci civarı bana lekwa tupsun etakeranam ki ngoga tükür ba lome çavarla mence buşun soğa da ba ngondur joga be toma loben başana doji ngoyin yambe migüdan dembe konu Jena samashuwe yondu mi de mence şibu araju Bumeo ye yonso dava wanje se jesa je jare goyo ge goyo ri jabore ra shara liba ro jambole no baram je jandam nima dawa la dami banjur bis Matsawa meba dingi dusum sanje tamshiji. Sume bade rama tambe shangan jena samu. Gora jivu dushe dure dendushe. Shene shinge la duru. Tedara medapuni. Shani ba metoda jitamu jande soa deba dijen dure sumje. Dorje zimba konso so. Tani drola pendendu. Chúng ta lặp lại theo lời đạo sư. Trizin Kyolo Sondevji Mali Jena Chadu So Dorji Dimba Gonsu So Dani Drola Pendendo Trizin Kyolo Sondevji Mali Jena Chadu So Dorji Dimba Gonsu So Dani Drola Pendendo Trizin Kyolo Sondevji Mali Jena Chadu So. So now after that, in order Sau khi to đó để purify the tịnh mental hóa continuum, cái dòng tương tục that tâm you thức của visualize the chúng Guru in ta the quán form of tưởng đạo sư Paniputa ở phía Chamara trước mặt của with chúng the ta one face, four là arms, một mặt bốn tay, surrounded with all the xung quanh Buddhas and là tất cả Bodhisattvas. các vị Phật, các vị Bồ And then Tát, in front of this và yourself, trước mặt chúng ta with all the sentient beings of the với six tất cả các realms, chúng tinh của sáu performing cõi. the sevenfold prayer. And Sau this khi phần cầu sevenfold nguyện prayer is thực hành very cái phần cầu important nguyện bảy nhánh, because cái phần by cầu nguyện bảy nhánh thì rất reciting là quan this trọng, three rồi times, thông qua cái việc you trì tụng receive 3 the lần refuge vow. chúng ta thọ nhận cái lời thệ nguyện quy And y, also you receive the và chúng Bodhisattva ta vow. nhận được cái thệ nguyện Bồ Tát giới. So this first thing, Do vậy điều đầu sevenfold tiên prayer, the first là bài thing cầu is nguyện to bảy nhánh đầu confess tiên all là the để sám negative hối tất cả những cái ác nghiệp, deeds and những negative cái bất thiện thoughts nghiệp, những cái suy that nghĩ we sai have trái của chúng ta accumulated mà from the chúng ta beginning đã tích lifetime lũy từ trong vô until thủy kiếp now. cho đến tận bây Because giờ. without doing this, we can't rise the Bodhisattva. Nếu như mà không thực hành như vậy thì With chúng the ta sẽ không negative khởi phát deeds, được you Bồ Đề can't Tâm. rise the Bodhisattva. Với những So therefore, you have to cái ác nghiệp như confess vậy thì chúng ta all không thể the sinh khởi Bồ Đề negative Tâm. thoughts, Do vậy chúng ta phải negative sám hối tất cả deeds những cái ác with nghiệp, the tất cả full những hành động sai trái và những remorse. cái suy nghĩ sai trái And và với second lòng is to hối hận, hối tiếc. rejoice all Và the thứ hai virtuous là chúng deeds, ta cần phải tùy hỷ, starting from tán Buddhas, thán tất cả những cái Bodhisattvas, công hạnh Shavakas, của các vị Phật, các vị Buddhas, Bồ Tát, and các vị thanh văn, including các vị duyên giác, ordinary people, và bao gồm cả các including người bình yourself. thường, bao gồm We cả chính chúng rejoice ta. all the Chúng virtuous ta deeds. hoan hỉ tán thán Third công đức tất cả những is người đó. to
Thứ ba called the là chúng ta absolute bodhicitta. chúng ta Bodhicitta phát has khởi bồ two đề tâm tuyệt kinds, đối. Chúng ta biết là bồ đề relative tâm có hai bodhicitta cái là bồ đề tâm and tương đối và bồ đề absolute tâm tuyệt đối. bodhicitta. Absolute Bồ bodhicitta đề tâm means tuyệt đối actually có the nghĩa là ultimate nature of all phenomena, đó chính là bản chất tuyệt đối của which tất cả is sự vật và hiện shunyata, tượng. which is Đó chính là tánh great không. shunyata. Đó chính là tánh không. Beyond speech, beyond explanation, beyond concept. Vượt trên tất cả những cái sự giải thích, vượt And trên tất cả this những you khái have to niệm. rise through the meditation. Và You chúng ta cần can't phải có động receive cơ through đúng the đắn. rituals. Chúng But ta không có động cơ đúng đắn, chúng at ta không this thể thực point hành nghi that lễ we được. made a resolution Khi mà chúng to ta có cái quyết meditate định, on the absolute bodhicitta, chúng ta có cái as the phát khởi bồ đề tâm Buddhas tuyệt and đối Bodhisattvas như have là chư Phật, chư meditated, Bồ Tát I thiền định, also will là meditate con on the cũng thiền định absolute bodhicitta về bồ đề tâm tuyệt until I đối realize it. cho đến khi mà con giác And ngộ được. then fourth is to take refuge Và cái from thứ this tư moment là quy until y. Từ bây enlightenment giờ is cho đến khi mà con đạt I được sự take giác ngộ, refuge in the Buddha as our guide, con Dharma as sẽ our con sẽ quy y path, and và con sẽ Sangha đi as theo con our đường đường đạo, đường pháp companion. và pháp, So và in con this sẽ way that đồng you hành cùng receive với the cả tăng đoàn. bodhicitta, refuge vow. Đấy chính là cái thiện nguyện quy y của chúng And ta. then fourth is Và tiếp theo wishing enlightenment, wishing bodhicitta, và bồ đề tâm nguyện wishing enlightenment mind. cho đến khi And mà that con đạt được sự is giác ngộ. To save all sentient Để beings cứu from giúp the suffering tất of cả chúng samsara sinh từ khổ and đau của luân put hồi them into the path of và enlightenment. đặt So họ trên in con order đường to giác do that, ngộ. I must Để làm được attain việc the đó thì full con cần enlightenment. phải đạt được cái sự giác The ngộ hoàn sixth toàn. is the entering Và thứ bodhicitta, which sáu means in là order to bồ đề tâm attain hành. Để enlightenment, đạt that được sự you giác will ngộ, do con sẽ phải everything làm tất cả mọi thứ có thể necessary cần thiết as a bodhisattva's như là activities một that vị you Bồ will Tát. resolve through practice. Và con hứa nguyện con sẽ thực And hành, con sẽ seven làm được việc. is Và thứ bảy dedication. So là hồi hướng by công đức creating these thông qua việc bodhicitta tạo vows, ra cái lời bodhicitta, thiện nguyện arising đề tâm như bodhicitta, vậy. Bồ wishing đề tâm enlightenment nguyện, mind, bồ đề tâm hành. and entering enlightenment mind, you receive the Và bodhisattva vows. con có thể nhận được Bồ Tát giới. And then seventh và is to dedicate the merits và cuối by cùng là con hồi hướng công đức. Confessing, Sám hối, rejoicing, duy taking hỷ, refuge, quy y, creating enlightenment mind, etc. thiết You lập will Bồ đề earn tâm. enormous amount of merits. Như vậy So chúng ta tích lũy this được vô you lượng công will đức. Và cuối dedicate cùng là chúng ta to hồi hướng công đức attain the để full enlightenment. đạt được sự giác ngộ hoàn So toàn. these seven things Vì are vậy đấy very là 7 cái important. điều mà rất là They quan are trọng to purifying your để tịnh negative deeds, hóa những cái ác nghiệp của chúng accumulating the ta, tích lũy công merits, đức and increasing your và virtuous tăng trưởng cái deeds. công đức, So this tăng is trưởng very cái important, thiện hạnh and của chúng you ta. receive the Thì đây là điều rất là refuge quan trọng vow khi mà chúng ta thọ and, nhận cái giới quyết and quy y also bodhisattva vows. và Those giới who nguyện Bồ đề already tâm. received before, this Chúng will ta cần phải thọ enhance. nhận trước And để those who chúng have ta tăng received trưởng, tăng before, and cường. if you have broken, Nếu it như mà will chúng ta phá revive. vỡ thì chúng ta sẽ So this is sẽ important. sửa chữa. Đây là điều rất là quan trọng. Sesavadam Ju Tabar Savela Mi Vadishin Dunya Nagaramada Nizume. Bashanan Dojala Sanjata Suji Sambatham Jiwa, Timun Tiva, Shubi Ming, Chana Queen, Sarah Goa Toma Mebana Sabi, the Wesha Balaso, Yaratum, Virginia Becon, DJ de la Sum, Kunjo Sumra Takipsi, the Watam Jesus Osha, Chúng ta lặp lại theo lời đạo sư. Joy Gala Jirang, Sanje Chanju Yikisung. Sanje Shwedan Tsojola, Chanju Bhadu Japsuche, Rashin Den Nerabduchir, Chanju Semni Jabarji, Chanju Chog Semni Jejine, Simjan Namje Dagi Dundunyar, Chanju Jojo Yon Jabarji, Drola Penja Sanje Duvarsho, Kunjo Sumra Dajipsi, Digwatamja Sosorsha, Droya Gela Jairang, Sanje Chanju Yikisung, Sanje Chodan Sojola,
Chanchu Bhattu Kyasuche, Ranshen Tenera Ruchir, Chanchu Simni Jabarji, Chanchu Choga Simni Jajinir, Simjan Namja Dagi Rundunir, Chanchu Chucha Yon Jabarji, Drola Pinja Sangye Druvashor, Kunja Sumra Takivchi, Digwa Tamja Susha, Droya Kala Jairang, Sanje Chanchu Yisung, Sanje Chodan Sojola, Chanchu Bhattu Kyasuche, Ranshen Tenera Ruchir, Chanchu Simni Jabarji, Chanchu Choga Simni Jajinir, Simjan Tamja Dagi Rundunir, Chanchu Chucha Yon Jabarji, Drola Pinja Sangye Druvashor, Sumchunsa. Then now Bây giờ specially request to bestow the chúng ta Vajrapani thỉnh cầu initiation ban that quán you đảnh repeat after me these Kim lines. Cương Thủ Hàng Ma. Bây giờ chúng ta Devi đọc lại theo lời thầy 3 Jita lần. Tumo Mani Besoa Deva Dijan de la Sumje Tusu Sanje Tamji Jingo Lama Tambe Dala Parshana Doji Jumbu Doji Ji Kusun Doji Jesu Nawa Zadu So Tusu Sanje Tamji Jingo Lama Tambe Dala Parchana Doji Jumbu Doji Ji Kusun Doji Jesu Nawa Zadu So Tusu Sanje Tamji Jingo Lama Tambe Dala Parshana Doji Jumbu Doji Ji Kusun Doji Jesu Nawa Zadu So. So up to here is the Sau đó preliminary part chúng ta đã hoàn of thành the cái phần initiation. tiền hành Now của lễ for quán the đảnh. main part Và bây giờ chúng ta vào phần chính hành has của lễ quán three: đảnh. body, voice, and mind. So the body, Quán đảnh everything thân khẩu in ý, all tất phenomena, cả mọi sự vật thể including hiện our tượng, own bao gồm karmic cả những physical part, cái are cơ all thể dissolved into ác nghiệp của chúng ta emptiness. đều hóa Um, hiện vào tánh không và biến mất trong không Everything gian. become like a space. And then out of space Và appears từ trong tánh không đó, từ Vajra trong không gian rộng palace. rang đó, And then inside of this yourself in the à, form of Vajrapani chúng ta chuyển with a hóa thành dark Đức blue color with Đức the one face, Kim four Cang Thủ arms. Hàng Ma, First với right thân hand màu hold xanh, blue Vajra, tay phải cầm một cái chày kim cương, Rathur Vajra, which means it's open, the fronts are open. And the và left hand is tay threatening trái gesture with the Vajra lasso. tay trái And thì bắt ấn, two remaining hands are here, hai tay chính subduing mudra thì bắt of ấn the hàng ma, demons. hai tay chính ở giữa And trước in the bắt ấn hàng wrathful ma, face, và khuôn mặt thì rất the, là hung nộ, the tongue curled in, và and răng three thì round eyes, răng thì and nhe nanh ra, mustache and, ba mắt eyelashes trợn, are in red going upwards. And the five skull head as a crown, 50 và fresh human head as a garland, and eight nagas as a snake in có 8 ornaments, con rắn trang trí tiger trang skin hoàng ở as trên thân, a và skirt, một and cái blue da hổ cloth as quấn quanh upper người. robe, right leg Chân slightly phải bent thì in, left leg co lại, stretching chân out, trái thì duỗi ra pressing over the và dẫm lên demon một con quỷ, Aparajita. Aparajita. And then from the Guru's heart, many light rays issues out, Và rất nhiều and ánh sáng crown từ đạo creation, sư as phóng well ra. as all the Buddhas and Tất cả chư Bodhisattvas, Phật chư Bồ Tát, Viras and Yoginis, tất cả các vị không wrathful hành nam không hành deities nữ, các vị độ came tốt from every direction đến từ tất cả các in the phương hướng, form of Vajrapani ở trong hình Buddha tướng images. Đức Kim Cương, tất Some cả as Kim huge Cương as Thủ Hàng Mount Ma, Sumeru,
Có những Some as vị thì tiny to as như là núi atoms Fuji, came from có những every vị thì bé direction như những hạt and nguyên tử absorbed to you và so đến từ that 10 you phương receive và all hấp the thụ vào thân của blessings. chúng ta và ban cho chúng ta tất cả những sự gia trì. Shebana janangi ngondo yang shila kui janangi le de migwati shindu je omashine yada janamba somba yamako sheje veteranam jitse toma meva nisabe diri bazatan jebatan nami doji saragi pombo kamda kenje tamji rashingi memi be sadnangata buru juru de ingalda hunyosu kurvale chun Dorji potan sesinde yasin gerçi nando ile chun nazabe madama jebetan Aile cumi davetin kurtarıcı servetten de huni dinayon zülkür varlı cumi torcundan bu tenga barra tenga tevar hungi temba tele sırrı pavacı sümren tamcı ki. Neden diri cevan tutu torcu hundan cebara temi teyon zülkür varlı kenan nurerişi. Çoğu cevap başandan tucu jumbu tucu kundu tüne şacı çağ şiva çağ. Yeki tam bir torcu ngombara tenga çatı tutu cegen tenzudan cebe torcu şabatsım. Zazani Giduga Jumboduji Sakya Shajavati Jajava Marathon Bishanami Dusuba. Marada Mima the Uja Masakan Barb Bakambanga Urjin Banga Jutoses, Lushambaji Jidagi Babishan, the Tarangan Beta Suba Shabi Kunji and Jambetaki. Jombashi made the Bakaba Misumbala Shava Tamaru and Chukuin Tabal. Sözün madaba dime dişe tasabı tozu kabul dönem işe meradım ben öyle nasıl bu kuçur gibi me vardı Robin gidiyorlar ne sözü ve dünyadan sözü sancadan sözü babadan namcıma çoğu çoğumuz Cevandan gidiyorlar Robin etam gidiyor gidiyor başanan doju bu doju jikuche var ratam chuan doja samni meja bacha ran de jaran ji kulura timbar jube me va de umbad be umbad be umbad be umbad be de mara da de bada de ke de sab de de da yo om de umbadra vishaya umbadra vishaya umbadra Badra vishaya umbadra vishaya umbadra vishaya umbadra vishaya umbadra vishaya Badavisha, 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 Badavisha. Down, bum, down, bum, down, bum, down, bum. Di başan da kuyice sundan atom ligi parçadan şivarce lüzumdan de sandan da kuda yermedi singela ve nyamdan vardı. So in this way you Như vậy receive the là chúng ta nhận được body initiation. It quán đảnh thân, purifies tịnh your hóa physical obscurations tất cả những cái and chướng ngại về your thân của chúng ta body is blessed, và cơ thể same của as the chúng ta cũng Vajrapanis được body. gia trì tương ứng với Now cả for thân the của Đức Kim Cang Thủ Hàng Ma. voice initiation, Bây giờ thì là quán đảnh yourself in the khẩu. form of Vajrapani in your Chúng heart, ta five-pronged Vajra và chúng ta in quán the tưởng ở nơi tim center, của chúng ta và có cái syllable chầu kim Hum, cương năm trống và and ở trung tâm from là the chủng tử Guru's Hum heart, và từ nơi tim của mantra đạo sư rosary cái dòng minh issues chú out and came out to the đi mouth, ra từ miệng enter của đạo into your sư mouth, và đi vào miệng and của chúng ta absorb through và hấp thụ the one that vào you have already visualized in your heart, chủng tử Hum encircled và quay xung in quanh chủng tử your Hum heart, ở the nơi trái Vajra, tim của chúng ta with the mantra rosary. với cái So with dòng the minh that chú như that vậy. you repeat after Chúng me, ta lặp lại theo lời the đạo sư, mantras, the cái long dòng minh and chú, short mantra. cái minh chú dài và minh chú ngắn. Sungi janagila to me what is in the Jaranam Jiduar Doji Tanga, they are hung in Tinashi someday. Lobela Migucheva Loven Jitua, when you got on the Javalang and the Nibashu, the Shan and Jaranam Jishatu. To get hung guitar, Kabi Mabachet, Method and Jetama Jane. Nan Tidagis and the Humbanza Pe, Humbanza Pe, Humbanza Pe, Buddha Jamara, Buddha Dibati, Aljobe, Kridina, Sa Buddha, Peta Pishatani, Sadaya, Umbe, Buddha Jamara, Buddha Dibati, Aljobe, Kridina, Sa Buddha,
Perde Pishatani, Sadaya, Umbe, Buddha Damara, Buddha Adipati, Arjobe, Kiritina, Sawa Buddha, Perde Pishatani, Sadaya Umbe, Jelen Sundebe Tambu Jishingelo, Nibe Yemedu, Sumbe Temper Shivamede, Nobela Chilenji to Medo Torne, Dijen to Shumden Dark Sunlaji, Shumden Dala Bhagavat, Gorge. I will retain it in me. Bhagavat, make it stay in me. Shumden Dala Gorge, Shumden Dark Sunlaji, Shumden Dala Gorge. Jesuada Velubunji Medo Changa, the Janam Jor Shabe, Meband Mumband Mumband. Vijetan Sata home base. From then Dilla Dara, Jindilla go on to the Rajingu to town. To shoot them and to Jum Dilla go on to the Rajingu to shoot them and to the Jum Dilla Dara. Dilla go on to the Rajingu to town to shoot them and from then Dilla Dara, Dilla go on to the Rajingu to town. To shoot them and to Jum Dilla Dara, Dilla go on to nga jingu zawa tu shu tembar de do so doji lo ma denem ji ju la ba shan do ji jombu do ji ki sung sa a ji che la ma ru ba ju ba ju ru ji ti ba shan do ji sung gi chen dong a ge ba ji tam ji shi wa ji nga chum den de chan do ji sung da ye me du ji ge la ba nyam do me ba de. So in this way you receive the voice initiation. It purifies your voice obstacles, and your voice Vừa is xong thì chúng blessed ta nhận được as the quán same đảnh as the khẩu, và bây giờ Vajrapani's thì tất cả những cái nhiễm ô voice. về khẩu của chúng ta được tịnh hóa, và khẩu của chúng ta tương tự như khẩu của Đức Kim Cang Thủ. Then for the Và bây giờ mind initiation, quán đảnh tâm, there's a verse which says có cái that đoạn khệ nói rằng there's no entity, no không có một thực thể meditation, nào, there's không no có thiền định, meditator, no không có người meditation. thiền, không có người thiền, không có việc thực hành thiền. Meditation is beyond Việc concept. thiền định thì vượt ra ngoài các cái khái niệm. So that Do means vậy, yourself có nghĩa là bản in thân full chúng form ta of Vajrapani, ở trong thân tướng của but Đức Kim Cang very Thủ clearly visible, và rất yet rõ ràng, devoid of self nature. nhưng mà lại It không is có cái not bản like tự tánh, solid body like our body. không It's phải là just một like thân thể bình thản như thân reflection thể chúng in the ta. mirror. Reflection in the mirror is very clearly visible, Một cái yet hình ảnh thân it thể rất is là rõ ràng, sống động, emptiness. nhưng mà lại là rỗng rang, It is emptiness in form. và hoàn toàn rỗng rang về So trống like rỗng về that, hình you tướng. concentrate and Và chúng ta tập you trung, dissolve in your chúng ta body quán dissolves tưởng cơ thể của into chúng ta hòa tan just like a rainbow giống như là ánh and sáng cầu absorb vồng to the seed syllable. và hấp And thụ seed vào trùng syllable từ also trùng từ becomes gốc, smaller and smaller. và trùng Finally từ gốc ngày vanishes càng bé just đi, like bé the đi, bé đi, bé đi, rainbow vanishes và in the biến mất đi sky. trong ánh sáng cầu And vồng và you trong bầu are không gian trước mặt của chúng ta. completely beyond Và chúng ta hoàn dualistic toàn vượt ra khỏi cái appearance. cái sự xuất hiện như In the nguyên, complete emptiness, và hoàn toàn just rỗng like a rang, space. giống như là Space không has no gian. edges, no center. Không không Likewise, gian thì không có everything có cái điểm ở is giữa. Tương tự như vậy, in the emptiness, in ờ, this state, without any trong cái trạng thái interference rỗng or other rang như thought, vậy thì that không có những cái suy you nghĩ. meditate Chúng for a ta thiền moment. quán trong một khoảng thời gian. Tu ji jana ni ba sawa dibe zawa jule ngobo mera komba me. Komba chawa komba min teta ngobo ngome ba komba misu me ba o. Se son de di de jaranam lagu shazak. Namba nala rashim me ba mera onaga sunya da wula yi shargi te bara tene. Lagu tenda chaba yo sir chazun da bi sujin de tembi shu de tuge sabi la timshi. Teyan chi shun che chay chun tar nangala jaya wa shindu yawala tene. Sonzen yinanga devi chetam jiran sinki mami donyo sa trebi tatam jitancha. Nanga singi jingyu la chebi mbeba chede. Chung se re nyambar jo war jo.
Jumdendela Zala Dindela Ngor, the Zumadingo, to shoot them and those Dojamatin Jula, Bashana Dojumbo Doji, Tunis Mebe Ishiki, Sila Juba Georgi, the Bashana Dojuji Nawata, some Jibajatam Georgia, some Jumden, the Chana Dojituda, Yeme Dushigi Lava Yam the Mebarge. So in this way that you Như vậy received là chúng ta nhận Vajrapani's được enlightened mind or the cái transcendental wisdom tâm giác initiation, ngộ của Đức Kim Cang Thủ and it purifies your và tịnh mental hóa obstacles, các cái chướng ngại về tâm and your mind của chúng becomes ta, the same và tâm của as chúng ta trở nên Vajrapani's tương ứng với tâm transcendental wisdom. giác ngộ, So trí tuệ with giác that, ngộ we của Đức Kim completed Cang the Thủ. Như vậy là đến main đây part chúng of ta hoàn the thành cái phần chính initiation. của lễ Now quán I đảnh. will do the transmission Và bây giờ thầy of sẽ the khẩu truyền sadhana, nghi quỹ. leading transmission of the sadhana. Thầy sẽ đọc cái nghi quỹ cho quý vị đạo hữu. Namo Guru Damada Ya Chombudu Shokomata Vichamran Taton Ravana Ritatan Yambism Chitu Dina Son Number Jimatu Jim Kusunda and the Radam Yoji Yomotara Junivar the Yingata Judin Zawatan George Padaramanda Rajas Joe the Jim then the Rajas Joe the Vision the Rajas Joe working in the Rajas Joe Ramada Gujarumus Number Sumrata the Jews Jokan the Junior of the Satan just Jen those you want to Teja the Roja Bashan the Jom the Yom the Simje namje dewa de nerji de merji dewa de roji dewa de meroji nyirji de tanura neva juji semeji go mishine de kanam su mani mago na su konta jidi bisha de jara ni mai toni sa na ga de vuju tama ga de tama mi yo su ju go su ma ta ju de ji de ji ju na za ma na ma ju de da ju de ju de ju de ho yin tina no so ju ba le ju de na bu sa ga ba ra da me de ho ku su ma de le su de Simjian Tamji Yin Di Ju Tamji Jiang Su Ti Tashon Da Chabar Di Yon Su Chukwa Da Rangi Ru Chaba Shan Chokwa Da Chukwa Da Da Shi Sha Shi Chai Shi Da Ma Da Chukwa Mara Da Ma Sha Da Shi Mi Da Ju Da Jiwa Da Shi Chaba Da Ma Sa Shi Chokwa Da Shi Cham Sha Chaba Tsi Shi Cha Ru Mara Da Mi Shi Su Da Mi Da Chukwa Mara Da Ma Du Da Ma Sa Shi Du Rama Nga Ju Da Shi Che Lu Shamba Ji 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 Da Gu Shi Da Da Ra Gu Mi Da Su Sha Bi Gu Yan Jama Da Ji Chokwa Shi Mi Du Ba Ga Wa Mi Su Ma Ra Wa Shwe Ye Da Ma Ra Da Chukwa Yan Da Wa Da Su Da Wa Ni Mi Da Ji Da Su Ba Du Kabudina Mashi Mero the Bavi the Shubati Dharma Kaputamara Tukarama Suru Rashina and the Drama Basha the Joma the Jatan and the Java the Jinaka but the Sumba the Dhamma Sabarivaram Argam the Badam of the Bivam the Divadam together in the with the shutdown down Banyan but I do know that the Wanga with the Java but the Samanta Shivish the Metacola Sabarivaram but Arakama Benta Badam of the Bivam the together in the window of the shutdown or Shivish the Jiva the Gitarama Shidada was the Mindarana in the Judala Shida Wangura Masanta. I will get some children join the Wangura Guga, the Mother Churama, the Vadamu, many James J. The Dumani Bagumbaja, the one that is never the disaster. Nindi Dashi, she raised home, but the way she was in the logo in Nana. When you mention what you don't know, but I did not call her of the world, I just made on the Regina no Jera Juna or Jubin Nerim, Denga Shaka Protomi, the Mimim never just Randa was Rumba, the Meva, Duba, and the Sarjas, and the Shuna Jugudas, and the Ranga, Timber, some shit. Whom Banda, baby, that I'm without the beginning of the business. Now I know the Virgin Jati, Joan Thomas, the Bosch, and the down there, so that I don't know all the Southern in the world of the Joy Jabo, Jumbo, Doji, you want the Rangan and there's a number of journal.
These are like that completed the Vajrapani Buddha Dhamma sadhana. Như vậy là thầy vừa khẩu Now truyền ý I'm going to quý give the Kim Cương Thủ Hàng Hoa thầy Phương Vajrakilayas ạ. Bây giờ thì cargo thầy blessings. sẽ ban lễ gia hộ cái Vajrakilaya Kim Cương Phổ Om Ba cho quý Sumba vị. Ne Sumba Om Be Om Garana Garana Om Be Om Garana Bai Garana Bai Om Be Om Anaya Om Bagan Biaranjo Benta Kilikila Sa Minimena Om Bete Tasara Ana Om Bete Kota Hungara Hungata Katumba Sokoti Bita Om Sokoti Nila Yamendaka Umbata Masakota Yatala Masakota Hayangi Masakota Barasita Teleja Bita Minimasakota Mambalam Pota Umbata Yakinunza Benzambera Umbata Minda Umbata Mara Nihung Ho Jo Mara Mayamakala Rubaning Zala Yam Sotala Yam Latin Sita sola dum reading you da sola shini da zigu Taduma Ziragala Gamagala Marasana Barma Dan Humpe Yanda von Zobuson Dorji Shuku Kundu Sambolungu Doji Samba Juku Bama Juna Longa Doji Shara in the Considering Yabu Conto Dojara Keton Babu Consider Karasara Kunji Yabu Consaja Mukolo Matisana Tabajan the Consider the Corridor Commons Yabu and the Mabulong Rosa Sunday got the Macron, but the German the Mason and the last language. Taking Javang was the Jan doesn't Jaguar in the Jaguars. Ganjanga Gombong was the Jason, Mongajawal Richong was Garsana, Jungan, what is Jason and just such a woman to Tujan the new Beman the new one, Junga, going against the station, resident, Joke on you, what was Tajaga Ramanda Marida, Jingo Jabda Kondum Bossa, Monganjalama, Tamji Jambaya, Jimonga, Jessica, Barsam, Gadin Sumba Majivishan, and the Tajaga Mirovican of the Tujidam, Kamsum Shiji Jabarida, Jingo Jabda Golombo, and Jamba Dozicha, now Lord Shemben, Botashita, Vican to Barsam, Gadin Sumba Majivishan. That Gangi Jazu Sharundo to the Mashamunga to things in your working Jantakin and Tamjikan Batosi, Jamba Jamba Samba Jamba Jantosi, Sugar, Zela Mondosi, Shango, Jukatosi, Shango, and Charole Sikas, Trashi Traffic and the Bas, some Bogatin, Zuma, Division, and the Jabatu, Saw the University about the Ramataman, the Sangan and Greatum Sitter and the Tension, and the Jogan. Sada number the number down the southern George never the southern never pardon Jumbo Jazzing in never Sudan Gajim Bajim shot in university. Then yet Sada son and Badan Joba Cordan Jisamni Jisanju Jisuman Dawaya Juma the one they want to visit get the summit and the should have the Chile don't Jajumbo and to someone the Java the Bound. Go Chile Damanza to Java the measure of the project and the Surgeon the Wamas Jumba the Raja Jumba the Raja Jumba Umba the Raja Jumba get it on Raju and the Million. Never the Jews of Toshi the Jan and there is your mouth now that Drukun Jesukan Saba make a draw Chimit the Dundee one jet to purchase. Demanjuning the Jatan Jabber Miswad Sugajimaj. Sigaro Shimango to Maran Jim the Gurubama to Vinijana. I said the Roger Sojatan the Serenum the Yuvan. There was a wrong ever so Tijan down the daily show. So that's complete the Bazikilaya Cargo blessing. Như vậy là thầy vừa hoàn thành cái So phần with lễ that, gia we hộ completed Vajrakilaya the cái Kim whole Cương Phổ Ba. program, Như vậy là today's chúng ta đã kết thúc cái program. phần toàn bộ chương trình This tối ngày hôm nay. month is the
Cái kinh minh according chú to the này Tibetan calendar, theo is lịch the third của month. Tây Tạng là tháng thứ 3. International Vasak is few days ago, Cái ngày but the lễ Vesak Tibetan quốc tế một vài ngày trước đây, astrological nhưng mà ngày system lễ and the của chúng tôi, international one is cái slightly lễ different. One month different. lễ quán đả Our lễ Vasak Vesak is quốc tế thì next month là lễ in của Tây June. Tạng vào tháng June 6, full moon cách is đây một our tháng, cách đây một tháng Vasak month. là cái lễ And the Vasak lễ is very important đây là một because cái it lễ is the rất là quan day trọng, that the Lord Buddha là cái ngày was mà Đức born in Phật Lumbini. Thích Ca Mâu Ni đã được And sinh then ra, đã also sinh it ở is Lâm Tỳ the Ni, day that và the cũng là ngày Kusinagar mà enter into the Mahaparinirvana. Ngài cũng nhập vào And Niết it is Bàn, also the day và cũng là ngày under the Bodhi tree in mà Bodhigaya dưới gốc cây Bồ Đề ở Bồ Đề Đạo attend the Tràng full Ngài enlightenment. đã So đạt được it sự is giác ngộ hoàn toàn. three sacred Do vậy là có 3 cái days sự kiện all together. trong cùng một ngày. And Buddha's days, Cái ngày của generally, Đức of Phật course, always when luôn luôn you do any virtuous deeds, là nếu như mà physically, chúng ta làm các cái thiện hạnh verbally, về mặt mentally, it thân is a khẩu very ý, meritorious. thì đấy là những cái hoạt động sẽ rất là On the công đức. Buddha's day, Đặc biệt Buddha's là birthday, trong cái ngày in the mà đản sinh của enlightenment Đức Phật, day, in Mahaparinirvana ngày day, if you đản do sinh, ngày giác ngộ và ngày nhập Niết Bàn, physically, verbally, nếu như mà chúng mentally, ta thực hiện it các is a cái hoạt great động bằng merit. thân It khẩu ý của chúng ta, multiplies thì đấy là một ngày million times. công đức nhân lên hàng triệu lần. And all the virtuous deeds, of course, are very meritorious. But Và tất the cả các cái most ngày đó, ngày công đức tăng lên, meritorious và is generating the bodhicitta, và chúng ta cần phải khởi khắc cái Bồ Đề enlightenment tâm, mind. cái That tâm giác is, ngộ. whether you are standing Dù chúng ta or đứng, sitting chúng ta or ngồi, sleeping, hay chúng ta ngủ, eating, chúng ta ăn, drinking, chúng ta uống, walking, chúng ta whatever đi you bộ, đi do, lại, bất cứ điều gì chúng ta if your làm, mind is nếu that I tâm thức của must attain chúng ta cần the phải đạt được full sự Buddhahood giác ngộ for hoàn the toàn benefit of và all vị Phật sentient beings. hoàn toàn vì If lợi lạc you của tất cả have chúng sinh this hữu tình. thought all Nếu the như mà time, chúng ta có suy nghĩ như vậy bất cứ then khi you are nào, on the thì process of chúng ta đang trên Bodhisattva cái path. quá trình, trên con đường đạo lộ của And it Bồ is Tát. even to have this for Và a single nếu moment, chúng ta có những cái it khoảnh is a khắc như great vậy, merit. là những cái There's thời no điểm other mà công đức virtues rất là lớn. meritorious Không than có cái thời điểm this nào one. công This đức is the lớn greatest moment. bằng cái tháng này, bằng cái thời điểm này. So as a Do vậy, we chúng ta generally as a Buddhist, là and những người theo Phật, especially as a Mahayanist, đặc biệt là chúng ta as a là những người Bodhisattva, theo Phật those who đề, have received the Phật đại thừa, Bodhisattva vows, chúng ta có cái thệ nguyện then Bồ I Tát, think it is very important và đây là điều rất là quan to trọng generate để bodhicitta, phát khởi Bồ Đề tâm, enlightenment mind. In cái English, we tâm call giác it ngộ, enlightenment mind. cái tâm giác In ngộ. Sanskrit, it is called bodhicitta. Bodhicitta là theo tiếng Phạn. That is, you realize all sentient beings, Tất cả những chúng sinh hữu including tình, your bao gồm enemies, cả những kẻ thù của chúng including ta, your hated enemies, bao are gồm kể your cả những người mother, mà chúng ta thù ghét, your father, cả mẹ, your cả cha của chúng relatives. ta, cả họ hàng của But chúng due to ta. the change of life that we could not Vì cái chuỗi recognize cuộc each sống other, chúng ta and không we nhận ra see được nhau. some as friends, Một some số as người là enemies. bạn, một số người là But in thù. reality, Nhưng mà every trên thực sentient tế being thì tất cả các is chúng our sinh hữu tình mother. đều là người Every mẹ của sentient chúng being is ta. our Tất father. cả những chúng sinh đều là Every cha của chúng ta. sentient being is Tất our cả các chúng relatives. sinh đều là Every họ hàng của sentient chúng being ta. is our Tất cả các friend. chúng sinh đều là bạn bè của So chúng ta. therefore, it is Do our vậy, duty to trách help nhiệm của them. chúng ta là phải giúp And đỡ the way họ. to help them Và is cái cách to thức để giúp save đỡ them họ là để from cứu the giúp họ suffering of từ cái khổ samsara đau and của put luân them hồi, into the path of và happiness. hãy đặt cho And họ to vào con do đường hạnh that, phúc. we Và as để làm được ordinary như vậy persons, thì chúng we ta, can't do that. nếu mà một người thông We thường chúng don't ta không have thể the làm được việc đó. wisdom, we don't have Chúng the ta không full có compassion, we don't have the full đủ cái năng lực, đủ cái trí tuệ, đủ cái từ power bi, to do that. đủ cái The sức mạnh để only làm việc way to đó. do that Nhưng is một cái to cách thức duy attain nhất the để có thể làm full được việc đó enlightenment. là đạt được cái quả vị giác ngộ hoàn And toàn. when you attain the Và full khi mà chúng enlightenment, ta đạt được quả then vị giác ngộ even hoàn in a toàn, single moment, thì ở you trong một can khoảnh khắc save duy nhất, chúng ta có thể cứu giúp countless sentient vô lượng beings chúng sinh hữu from the tình suffering of từ cái samsara. khổ đau của So luân hồi. therefore, that Do we vậy, should always
try chúng ta to luôn luôn phải remember cố gắng that ghi we nhớ as a rằng chúng ta Bodhisattva, là những vị Bồ those who Tát have taken the và chúng ta đã Bodhisattva thọ vow, nhận cái that Bồ Tát always giới, to remember that I và chúng ta must luôn luôn phải ghi nhớ attain the rằng full chúng ta cần enlightenment phải đạt for được the quả vị benefit giác of ngộ all hoàn toàn sentient vì lợi beings. lạc của tất cả chúng sinh hữu So the tình. next month is the Như vậy, Vaisak month, tháng tới according thì to the sẽ là Tibetan tháng Vê calendar. Sắc theo lịch So của Tây note Tạng. that day Do vậy that là we must chúng ta cần phải ghi nhớ, generate chúng ta phát bodhicitta khởi Bồ Đề Tâm all the time, and it's a great luôn melody. luôn trong tất cả mọi khoảng thời gian. That is the seed of all Đó the là happiness, hạt giống của tất cả all những the sự hạnh peace, phúc, all the hạt giống của joy. tất cả sự an lạc của So that you kiến thức, must của trí tuệ. generate. So with Do that vậy, we complete như vậy là chúng ta đến lúc the này chúng ta program. hoàn toàn kết thúc cái chương trình của chúng ta. Now the conclusion is Bây giờ again cái food mental offering, and kết then to thúc là chúng ta dedicate cúng the dường, methods. cúng dường Mạn Đà La, tạ ơn và hồi hướng công đức. Blessed One, I will accomplish Đấng each and every Thế of your Tôn, con comments. sẽ hoàn thành tất cả. Tất cả những cái yêu cầu của Ngài. As from this present moment onwards, I offer myself as your servant. Please accept me as your student and put my whole being to your service. Kể từ giờ phút này xin hãy chấp nhận con là đệ tử của Ngài và con xin cúng dường thân thể của con vì lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình. Bắt đầu từ bây giờ, bắt đầu từ giờ phút này, con xin cúng dường bản thân con cho Phật Pháp Tăng. Con sẽ dốc sức mình để thực hành chánh Pháp. Xin hãy nhận con làm đệ tử của Ngài. Như vậy là Đức Pháp Vương đã hoàn thành cái phần lễ quán đảnh Đức Kim Cương Thủ Hàng Ma. Chúng ta sẽ có phần nghỉ giải lao 10 phút. Sau đó thì Ngài Lama Choedak Rinpoche sẽ có phần hỏi đáp với chúng ta. Quý vị có thể tranh thủ nghỉ giải lao 10 phút. Sau đó chúng ta quay trở lại. Xin cảm ơn Đức Sakya đã mời tôi để tham gia buổi tối hôm nay. Lần nữa xin cảm ơn và xin chúc mừng quý vị đã thỉnh mời được Đức Pháp Vương Sakya Trizin Rinpoche, ban quán đảnh Vajrapani Hàng Ma và lễ gia hộ Kim Cương Phổ Ba. So I'll go over some of them.
we may not be able to cover all Thầy đã nhận because được một số câu hỏi, có thể là chúng ta sẽ it's trả got lời very một vài late. câu hỏi. Chúng ta sẽ không thể nào mà trả lời tất cả câu hỏi được. Video của đạo sư không có, cho nên là ban tổ chức chiếu tả cái hình bài giảng ngày hôm nay. It's one of the question here Một trong những câu hỏi ở đây là I understand a practitioner must receive một the cái proper người hành empowerment, trì not cần only thọ nhận jhana but quán one đảnh, before không phải engaging chỉ là in a lễ quán daily đảnh practice. ngắn dây nang mà May phải I là một ask lễ quán whether đảnh đầy đủ I'm oan. currently permitted to practice Thì liệu Vajrapani sau cái buổi lễ quán đảnh ngày hôm nay sadhana? chúng ta có thể If thực hành nghi quỹ how của should I Kim proceed Cương Thủ step Hàng by Ma được hay step? không? Well, Xin hãy hướng dẫn con thực hành if từng you bước receive một. a jhana Nếu như mà chúng ta thọ nhận một such cái as quán đảnh Vajrapani ngắn empowerment, dây nang you chẳng are hạn như permitted là to Kim Cương Thủ Hàng practice Ma, thì chúng ta được Vajrapani. phép That is được the thực very hành, purpose of jhana. được Jhana means giving permission. So nghi for the quỹ, bởi step vì by dây step, nang có nghĩa là sự cho phép, you just have to read và the từng bước sadhana, là chúng ta cần phải đọc and nghi quỹ there are already và explanation on the đã được sadhana giải thích, nghi provided quỹ đã được giải thích on Sakya Friends website, ở trên trang web so của you can Pháp hữu Sakya, go and listen và chúng ta to có that thể and xem lại cái start doing phần the sadhana. video giải thích đó và chúng ta thực hành nghi quỹ từng bước một. Second question is, Câu hỏi what thứ is the hai seed syllable là bija chủng mantra of từ noble gốc Vajrapani của Đức Kim Cang Thủ Vajrapani Hàng Ma, Bodhisattva, and how should I recite và chúng and ta chỉ tụng contemplate it và correctly? quán chiếu The chính xác seed như thế syllable nào. of Chủng từ gốc Vajrapani của Vajrapani tức là is Kim Cương syllable Thủ hung. là chủng từ hung. So hung Do is vậy chủng từ hung either you call hung or hum. chúng ta có So thể when you là phát recite âm the là hum hoặc mantra là hung. hum Vajrape, Hum Vajrape, so that's what you recite. đó là cách chúng ta chỉ Hum tụng Vajrape. hum Vajrape. And then next question is, Câu hỏi at tiếp present theo là I vào thời hiện maintain tại both con duy Vajrayana trì altar cả một cái bàn and thờ Pure Kim Land Cương Amitabha Thừa và một altar bàn in thờ my home. Tịnh Độ ở Is nhà this của con, appropriate, thì or điều should này I có phù hợp hay arrange không, my practice và hay là space con differently? nên sắp xếp bàn No, thờ của if you con và have thực hành riêng if you rẽ. have space, Nếu như mà of chúng ta course có you không can gian make thì as chúng ta whatever it có allows thể you. There's sắp no đặt bàn thờ harm theo ý của chúng having ta. two separate Không có altars, cái hại gì Vajrayana nếu như mà altar chúng ta có hai and cái bàn thờ Pure Land Kim Cương Thừa và bàn School thờ Tịnh Độ altar. ở cùng So, trong một ngôi nhà. but Nhưng you may get some chúng advice ta có thể if you want to combine them nhận một vài cái together lời by khuyên those who nếu think mà chúng ta kết hợp cả hai they bàn thờ should lại là một particular way. theo một But cách thức I nào think đó. it is Nhưng appropriate mà tôi to nghĩ rằng là hoàn toàn có arrange thể sắp xếp your space according to các cái what không gian thờ space you tụng have. nếu như mà chúng ta có điều kiện. Next question, how Câu can a hỏi tiếp theo practitioner know if they have là các established hành giả spiritual thực hành connection có thể with biết làm sao được có sự Vajrapani kết nối tâm Bodhisattva? linh Are there với Đức signs Kim or Cang Thủ experience one should Hàng look Ma, for? có cái dấu hiệu hay Well, là if cái you trải have nghiệm gì mà chúng ta cần already phải tìm kiếm hay received our không. empowerment Chúng ta đã thọ nhận cái quán jhana, đảnh rồi và có that cái is dây nang already rồi. connection. Điều đó là sự kết nối. All Buddhas and Tất cả các vị Bodhisattvas Phật, các vị have Bồ Tát universal compassion, đều có cái lòng and từ we bi are all phổ within their quát, range. và But we as chúng individuals, ta if là we những feel cá a little nhân, drawn to chúng ta one practice like đi theo một Vajrapani cái thực hành nào Bodhidharma, đó, then chẳng you hạn như là thực hành obviously Kim Cương Thủ Hàng Ma, have that connection. và chúng ta có cái The sự kết sign nối. is that Cái dấu hiệu là that you should feel drawn chúng ta cảm thấy by the infinite qualities of the Buddha, no matter những which cái phẩm Buddha tính Bodhisattva của is. Đức của chư Phật. Another question regarding Câu hỏi tiếp theo visualization là practice. What is the correct way to visualize Vajrapani cách thức đúng Bodhidharma? đắn để có thể How can one cultivate stable and vivid để quán tưởng visualization in a một cách proper đúng manner? đắn và quán tưởng một cách All sống động. visualizations Tất cả các việc should quán tưởng thì see it cần as phải xem a manifestation of the đó là sự wisdom hóa being hiện của các bổn in a tôn not trí a tuệ, solid, và không tangible phải body, là một cái cơ but thể rather rắn like chắc, đặc chắc, like a hologram mà type giống như of là một appearance, cái sự like xuất hiện rainbow. When you dốc see ra, rainbow, giống như là cầu rainbow vồng. is there visible, Khi mà but chúng it's ta not nhìn thấy cầu solid. vồng thì chúng ta thấy cầu vồng Likewise, xuất hiện, all nhưng mà cầu vồng deities không phải should be đặc chắc. visualized Và tất cả as a các bổn tôn transient, chúng ta cần phải quán tưởng it's a các vị, celestial, it's a nature of các vị life, rất là not linh a thiêng, solid.
Các vị không phải là những cái solid. thứ So vật chất that's đặc chắc. that. Could you kindly Tiếp explain theo how to là meditate, xin Ngài hãy giải visualize, thích cách thức thiền and định, invoke the quán tưởng blessings of và thỉnh Vajrapani in a mời way sự gia that trì brings của Kim genuine Cương spiritual Thủ theo những cách experience? thức What is the mang lại energy những and cái light trải nghiệm associated with him? tâm linh thực The sự energy và of năng lượng light, và ánh energy sáng mà kết hợp associated with the với Kim Cương Thủ của Hàng Vajrapani Ma. is fearlessness. Đó là cái And sự cảm not giác because there aren't vô ý, things không that sợ hãi. frightens you, but you know that Nếu như mà có những thế lực làm cho all chúng ta sợ hãi, things that nhưng mà that appears tất cả mọi thứ xuất are hiện merely illusory, hầu hết đều and là so ảo one tưởng, should và chúng ta see them as phải xem chúng illusory and như rainbow là sự light. ảo giác. So Do vậy, genuine spiritual practice. cái thực hành Genuine tâm linh spiritual thực sự practices, you should là chúng first ta generate the cần Samaya phải phát Sattva, khởi symbolic being cái form of Vajrapani. các cái bổn Then tôn, you have bổn to tôn giới nguyện, animate thệ nguyện tôn, that with Samaya Sattva by chúng ta invoking kết Jnana hợp Sattva, với that's the wisdom thệ being. nguyện tôn And với then các trí when the tuệ Jnana tôn, Sattva is và installed sau in khi the mà các Samaya trí tuệ Sattva, tôn then it becomes the genuine deity. thệ nguyện Otherwise, tôn it's xuất hiện like a thì bắt đầu deity là or có form that tôn doesn't thực have sự any xuất hiện. substance. So when your Và mantra, khi mà mudra, chúng and ta thực dhyana, hành minh chú, thực so hành thủ this is ấn, what we call thì recitation of mantra, đó là cái physical việc trì tụng gesture, minh chú và các and cái cử chỉ concentration are và cái combined sự thiền together. định kết hợp với Then nhau, you need to và also chúng develop ta cần what phải we phát call triển four things: 4 thứ. form, Thứ nhất devotion, là cái lòng sùng blessing, bái, and sự result. gia trì và kết If quả. you're able to Nếu visualize như the mà chúng ta có deity, thể at the quán same tưởng time bổn you tôn see cùng một you have lúc, a devotion khi that mà this chúng ta phát khởi lòng Vajrapani sùng Buddha mộ Dhammara is với bổn tôn embodiment Kim of Cương all Thủ, the là combined hiện tượng, spiritual là hiện power of thân all the của Buddhas tất cả sức mạnh của tất cả to chư Phật, benefit sentient beings. You have to là have để làm lợi very lạc cho tất cả chúng strong sinh tình. devotion. Chúng ta cần And phải then phát you khởi cái should lòng sùng also mộ, lòng know kính that tâm rất là by mạnh doing mẽ, this, I will be và thông blessed, qua I cái will việc be là thực changed, hành I như will này, be made con strong sẽ and thay đổi, confident con and sẽ mạnh fearless. mẽ, con sẽ trở So nên that's the không sợ blessing. hãi, And the result và is đó that chính là sự this gia trì. Vajrapani you Và are với visualizing Hàng shouldn't Ma be quán tưởng thought như as vậy, an imagination, should be chúng thought ta as a quán tưởng resultant Vajrapani. So và this form, devotion, và cái sự blessing, and result put sự if you're sùng able to mộ combine với together, sự gia then trì that của makes Kim a Cương Thủ genuine Hàng Ma practice. sẽ tạo ra cái sự thực hành thực sự. And I would like to ask if Rinpoche could explain, kindly clarify the aspiration and Và enlighten Rinpoche làm activities rõ cái hạnh of nguyện Vajrapani như là Buddha các hành động Dhammara. giác I ngộ wish to của Đức understand Kim Cương more Thủ Hàng deeply Ma, his great compassionate và chúng vows ta and cần how phải he hiểu về cái support lòng beings từ bi của through Ngài, his role for cũng như là compassion. các cái thiện nguyện của Ngài, Yes, và cách thức Ngài hỗ trợ all cho the chúng sinh hiện Buddhas tình dưới cái hình have tướng phẫn nộ both như vậy. aspirational Tất cả bodhicitta các chư Phật thì and đều có Bồ Đề engaging tâm nguyện và Bồ Đề bodhicitta. tâm hành. Aspiration bodhicitta is no Bồ Đề tâm different. They nguyện all wish to establish là cái mong and muốn guide thiết us to lập, enlightenment. giúp đỡ cho chúng Engaging ta bodhicitta is đi đến với sự giác Vajrapani ngộ, manifests và as a Bồ Đề wrathful, tâm hành là fierce Đức Kim Cương compassion, Thủ hóa hiện trong hình tướng 4 arms phẫn nộ, covered in 8 bốn snakes, tay, and wearing tiger snakes mang in order to những cái trang show sức như the là rắn hổ trên người, fearsome manifestation và in order to hóa hiện trên subdue hình tướng rất là people đáng who has sợ a lot of để anger giúp đỡ and cho những người mà rất enmity, là hay sân hận, aggression and rất là hostility. hiếu chiến, rất So là therefore, when we are thù nghịch, doing Vajrapani Buddha Dhammara practice, khi mà chúng ta thực particular hành Kim unique Cương Thủ Hàng Ma, characteristic and quality thì những cái phẩm tính of của Kim Cương Thủ Hàng Ma, Vajrasattva's compassion is to tất cả những cái tame phẩm tính như those là từ bi, yêu unruly, thương, để wrathful, mục đích là aggressive hàng phục sentient tất beings cả những cái chúng sinh through mà rất his là hiếu chiến, rất là manifestation sân giận, of thông complete qua cái sự wrath hóa hiện như thế này, with bad fangs và and với cái hình tướng all the 8 răng nanh snakes nhô ra, and rồi the 8 con tiger rắn, skin, rồi and da standing hổ, on top rồi of dẫm trên Buddha Dhammara, một con quỷ the indomitable Aparajita under his feet. Aparajita So ở his dưới chân của compassion mình, is thì cái lòng therefore từ bi của expressed to Ngài được thể subdue hiện those để unruly hàng phục beings. tất cả những cái chúng sinh mà còn chưa Okay. được hàng Next phục, chưa question được is điều phục. how
has this practice come down through Sakya lineage? And Cái are thực hành there này đã được truyền specific thừa dòng instructions Sakya như thế or nào? advice you Và receive from your own có bất teacher cứ một cái sự that hướng you dẫn hay feel lời are khuyên nào essential mà thầy thọ nhận for được từ đạo sư beginners của mình để today? dành cho những người mới bắt đầu This không? practice Cái thực hành has này come down đã được through cho truyền Parilotsawa. từ Ngài Parilotsawa is the Parilotsawa, teacher of là Sachen đạo sư Konganyingbo. của Saken He went Sachen to India, Konganyingbo. spent 12 Ngài đến Đức years, and đã dành rất nhiều after thời gian. returning to Sau Tibet, he đó thì brought trở về Tây Tạng many và mang về rất collection nhiều of các cái tuyển sadhanas tập called ni quý, Parigyatsa. gọi là And Parigyatsa. Parigyatsa is a collection Parigyatsa that là are một tuyển named tập after him. được đặt And theo then tên he của gave Ngài. these and Và many sau other đó practices thì to Ngài Sachen đã ban cho Konganyingbo. Ngài Sakya And Sachen it Rinpoche. is through that Và thông qua đó this four-armed Vajrapani Đức that Kim has Cương Thủ taught, that is Kim taught Cương in Thủ bốn tay Heva này Tantra đã được giới thiệu, đã được trao truyền with its practice và đã được and thực within hành the Sakya tradition, trong truyền thống with the Sakya. exception of some, maybe Với Sakya ngoại lệ monastery một itself, most số monastics have một to số tu do viện của Sakya Vajrapani or Hayagriva or Achala, thực hành one Kim of the Cương Thủ three Hàng Ma, lawful deities, thực before they do any, before they're permitted to major thực practice hành like một số phần mộ khác. the Mahakala Puja or participate in any drupchas. And monks have to at least Và các do tu sĩ that cần phải month thực to hành 6-week retreat first. thực hành And when nhập thất I khoảng had độ the good 6 tuần fortune to do để my thực hành các cái pháp tu 3.5 này. years retreat, Tôi đã dành my 3 guru năm teacher, rưỡi His Eminence để thực Choedak hành Rinpoche, các cái pháp tu này gave me and two others và to giúp cho do tôi cũng như Vajrapani. là các The cái other các cái two đạo sư had khác done that before, so đã that thực I was hành cái doing pháp tu của Hayagriva tôn and Kim Cương Thủ Hàng Ma other này practices. So bên cạnh to những cái pháp allay tu all khác obstacles để loại for bỏ a tất big cả những cái spiritual chướng journey ngại to begin cho in the cái chuyến Sakya đi hành lineage, trình tâm linh của chúng ta. Vajrapani Thì Kim retreat Cương and Thủ, sadhana cái việc nhập thất để is thực a hành ni given quý first thing. đã được So ưu tiên đầu tiên. when I received that, Khi of mà course, tôi thọ we nhận did cái that pháp tu này complete retreat, trong quá trình thực followed hành by the fire nhập thất, puja, sau đó and thì thực hành cúng that only lửa then allow us to do và the sau đó thì main chúng tôi được 3 phép retreats. So thực hành 3 năm nhập I thất. think that is still relevant Thầy nghĩ rằng là điều to này all vẫn of còn rất là phù you. hợp với tất cả chúng ta. There are many students Có here in rất nhiều học Australia trò ở Úc, who have ở done this Australia Vajrapani đã retreat, thực hành nhập both thất Vajrapani individually, also as và group. nhập thất In the last cá 30 nhân cũng như là years, tập at thất least tập thể. over 40 people have done this Trong thời gian đây retreat. có khoảng độ 40 So người I believe đã tham gia nhập thất. it is a Do very vậy thầy nghĩ rằng important điều rất là quan practice to trọng. Đây là một cái thực remove hành rất là all quan trọng obstacles để loại bỏ tất before cả you những cái begin chướng ngại trước your khi mà main chúng spiritual ta practice. có thể bắt đầu đi vào thực hành. Another question is, when obstacles Câu hỏi tiếp arise theo. in life, Khi mà emotional chướng ngại xuất hiện trong cuộc đời của chúng ta, disturbances, confusion, những hardship, cái illness, how can chướng we ngại apply đau this ốm bệnh practice tật, skillfully làm thế nào để without chúng ta loại bỏ bypassing nó the relative reality of our mà không experience? loại bỏ những Yeah, cái exactly. những cái Not trải just nghiệm with the tương Vajrapani đối của cuộc practices. sống của chúng When ta. you are actually Khi mà chúng experiencing ta thực sự some trải of nghiệm the những emotional các setbacks cái or chướng ngại difficulties về cảm xúc, or những illness cái or khó whatever, khăn, những cái ốm đau one bệnh should tật, see that the chúng ta practices thấy rằng is cái việc bringing thực on hành sẽ mang the tới ripening of the karma much more cái việc speedily, gọi bringing là forward the chín muồi của future nghiệp quả của sufferings chúng ta into một cách rất là present nhanh chóng. obstacles in the practice. Và So therefore, do instead of vậy chúng being ta sẽ thấy có những chướng ngại intimidated trong việc thực by hành. the obstacles, one should Và khi mà learn to chúng ta utilize học them, cách obstacles, as vượt qua những would-be chướng ngại cities. đó, So that's chúng why ta đạt được những the cái thành tựu externally ở bên illness ngoài, and những cái ốm disturbance, đau ở but bên ngoài, internally những one cái chướng should ngại not bên ngoài become, và những cái chướng ngại should bên be trong. frightened by Chúng them, ta không nên lo lắng and với những cái then chướng ngại đó, develop không sợ the hãi những chướng ngại emptiness đó. and Và chúng non-existence ta and lack of cần inherent phải existence of hiểu these rằng là real tất cả những hiện obstacles. tượng đó đều là They có are bản chất là purging bánh your không, own là negative rỗng rang karma of the và không past. có bản With tánh this tự thân. in mind, we should remain Và develop the right view of the lack of chúng ta inherent cần phải quán existence. tự, Even cần phải phát confusion, triển cái chánh hardships are kiến temporary, là chúng ta biết and they rằng are tất cả những therefore a chướng ngại good đó đều có tính cause, chất là vô thường và blessing tạm in thời. disguise. So should Và be one thing. chúng ta phải hiểu rằng tất cả những chướng Next ngại đó question, là cái động how lực cho can we chúng ta integrate được Vajrapani Buddha hóa Dhamma hiện trong cái practice hình into tướng daily life là khó khăn chướng when ngại. not in formal session or retreat?
Are there Làm thế nào để chúng short ta có thể tích hợp được forms Kim or Cương Thủ Hàng essential Ma elements trong cái we cuộc can sống hàng ngày của chúng focus ta khi on mà chúng ta consistently? không có các phiên Thank chính you. thức hay Very là nhập good thất? question. Yeah, Đây là một câu hỏi mostly rất là the tốt. time that you Có are một cái sitting hình on thức the ngắn cushion gọn hay or là doing những cái thành retreat tố is ngắn only gọn mà limited, chúng ta có thể only tập trung một cách maybe 1 ngắn hour a ngắn. day Có thể or chúng a ta couple of dành months a một retreat. But ngày hoặc là main thing một is to bring vài on tháng. this Mục đích là Vajrapani để practice in your thực everyday hành. life. Tức That là is trong đời that sống you của chúng should ta, always chúng remember ta luôn luôn ghi nhớ Akshobhya on top of your crown. là Đức Phật Asukwe And ở trên that you đỉnh should đầu have của the Đức strong Kim sense Cương of Thủ Hàng Ma, pride that I'm Vajrapani. và chúng ta All quán tưởng forms là chúng are ta là deity, Đức all Kim Cương Thủ Hàng sounds are Ma. mantra, Tất all cả các thoughts are cái suy emptiness. nghĩ là If đều you là dâm remember gian, these mọi lời three nói đều là and minh chú, maybe và thân tướng sometimes của chúng ta là murmur thân tướng của Đức Kim Cương Thủ Hàng mantra Ma, Hung Vajrape, và Hung chúng ta tụng Vajrape. chú Hung If Vajrapani, something Hung difficult happens, Vajrapet, just try to say those things a và couple of times chúng ta cố gắng and tụng hàng then ngày, see the và impermanence and emptiness of all chúng ta things. quán tưởng mọi So cái hiện tượng you là should vô thường, fearlessly look at the và chúng ta cần phải có things cái as tâm vô not ý. truly existing Khi there, mà nhìn thấy mọi sự as a vật và hiện reflection tượng, of your mọi own sự vật và hiện tượng không thực fearfulness. sự tồn tại nhưng nó được If phản your own chiếu. fear Nếu is như mà cái understood sự sợ hãi của chúng with ta, awareness, để chúng ta where nhận is the thức được fear, where it cái came, where it's abiding, cái sự sợ where is hãi it xuất hiện going, từ đâu, you won't nguồn have gốc từ any đâu, fear left. thì khi đó chúng ta So sẽ you không còn should sợ hãi recite Hung nữa, Vajrape và chúng ta tụng Hung and see them Vajrapet, all obstacles as và a chúng ta sẽ thấy temporary rằng là tất cả mọi chướng and ngại a đều chỉ blessing in disguise. là Don't give tạm thời, và chúng power ta to the nhận được sự obstacle gia as trì, it's some và terrible tất thing cả những cái happening chướng to ngại you. đó đều là những thứ cần thiết để xảy So ra that's how với you chúng ta, deal with the và chúng ta short forms of practice, Hung Vajrape. có thể tụng And so that's that. Hung Vajrapet. And next question, Câu how hỏi should tiếp we theo là train in chúng ta identifying with có the thể Buddha rèn Dhammara's luyện enlightened nhận perspective định được without falling into các the cái khía cạnh giác ordinary ngộ của Đức concepts Kim of Cương Thủ Hàng Ma, nhưng self-aggrandizement mà không bị or rơi vào các cái egoic khái niệm pride? thông thường Well, hay là cái niềm tự if hào bản ngã của chúng ta. if you have firstly, you Nếu have to như have mà trước pure tiên perception of chúng ta yourself as a cần phải deity, có not as an nhận thức rằng ordinary bản thân ego. chúng ta là một cái bổn tôn, Ordinary ego has a và name and so on. và Here, cái bản your ngã name thông thường is của chúng I'm ta thì luôn luôn Vajrapani. có tên. I am Chúng ta nghĩ rằng chúng ta là Đức Kim Cương Thủ faultless. Hàng I've Ma, relinquished chúng all ta faults. không có I'm sắc tướng, embodiment of all the chúng ta qualities. là hiện And tượng this kind of hóa thân của divine tất cả chư pride Phật. is Những cái niềm essential tự hào linh thiêng như vậy, because it is divine pride bởi vì đây là that cái you niềm tự can hào rất là linh overcome thiêng. ordinary pride. Đây không phải là cái niềm Vajrayana tự hào is a thông very thường. powerful Kim Cương concept to Thừa thì destroy là rất ordinary là concept. mạnh mẽ Word mantra. để loại bỏ tất cả Mantra những hiện means to tượng thông destroy thường. wrong concepts. Mantra là minh Your chú, là để divine loại bỏ pride tất of being cả the những cái deity tà kiến, những cái nhận thức sai is the lầm. wisdom discerning the emptiness of self, Chúng ta phải and hiểu rằng therefore là the divine đó là pride trí knowing tuệ that. về tánh không, trí tuệ về sự rỗng rang của bản thân, của cái ngã. And then we have other questions Ở đây here. chúng ta cũng có câu hỏi khác ở đây, What color are the syllable Hri and là cái màu A? sắc của chủng từ I'm not sure about syllable Hri, maybe chủng blue, từ I'm not Ri. sure. But Thầy không syllable chắc chắn là I, chủng từ Ri là màu that xanh. which turns into a moon disk, is definitely Chúng white. ta biết được rằng là chủng từ A mà hiện Next thành question. cái On màu my mặt forehead trăng is là màu white trắng. syllable on, and the Trên essence đỉnh, of trên trán của the chúng ta essence là of chủng từ Buddha's O of màu three trắng, times. At my là tinh throat, túy red syllable A, and my của heart, blue syllable Hung. tất How cả chư exactly Phật. should we visualize three syllables, Chữ Om, A A, and Hung? một cổ Like a họng, chữ tattoo ôm ở painted tim. on the outside of the Có phải skin quán or tưởng inside giống the như là body cái where the hình backbone is. xăm ở ngoài da The không, seed hay syllables là ở Om, trong xương cốt của chúng A, ta? Hung Ba chủng từ on Om A Hung oneself as Vajrapani's body. See, Vajrapani's body is not ở trên thân của Đức solid Kim Cương like Thủ, a không phải là skin, một cái and then thân it ấn has đạm got some như là có da, bones inside. có It xương hasn't ở got bên trong, any fleshy body. có So, thịt giống như so chúng you ta. should think of Và that chúng as ta a cần phải nghĩ rằng transparent là Ngài là một Om cái on the thân forehead, tướng A rất at là the trong suốt, throat, Hung at Om your ở heart trán, chakra A ở is cổ rather họng, like a Hung ở hologram, tim. Nó rather giống like như the là một cái, rather like the reflection giống như là sự of phản things chiếu in the water. của ánh trăng You ở can trên mặt see nước. very Chúng clearly, ta có thể but nhìn it's thấy một not cách rất rõ tangible, ràng, not nhưng solid, không hiện hữu, thực sự hiện not hữu, obstructive. không So có, that's the không way. hiện hữu, không phải là vật And then chất. next, if the Om is essence of Buddhas of three Chủng times, từ Om what là are the A and tinh túy Hung? của chư Phật I trong don't know ba where you thời. get that Như from. vậy The thì syllable chữ A với chữ Om Hum là is gì, có nghĩa essence gì? of all the Buddha's holy body.
on the ôm là tượng forehead. trưng cho thân giác And ngộ của chư Phật. likewise, Tương seed tự như syllable vậy, A cụm từ is A essence of all the Buddha's pure là speech tượng trưng on the cho throat. khẩu giác ngộ tất cả chư Phật And ở likewise, seed cổ syllable họng, Hung và trùng từ is gốc the quintessence of all the là Buddha's tượng trưng enlightened cho mind on tâm the giác ngộ của tất cả on the chư Phật heart. ở nơi trái tim của chúng ta, I nơi tim của can't chúng do ta. this next question because you're asking me to show the diamond Vajrapani Buddha Dhammara Thầy không Mudra thể trả to lời câu show hỏi you tiếp because theo our camera is not working. But là you họ hỏi mainly về cái interlock chày your two tương ring năm fingers. chấu, The bởi right vì video ring của thầy finger không có. on top, right ring finger hooks up, left ring finger down, and then you lift up, and then your middle finger and the little finger are pressed by the thumb. Your index finger is Đây thầy đang slightly nói curled, về so cái that's what we call Vajrapani ấn hàng ma demon của Đức Kim Cang. subduing gesture, and then you touch them through the heart, throat, forehead, and then snap the finger on top of the crown. So hopefully that does Ở it. It's đây là actually the thầy hướng text is dẫn về pretty cái cách thức mà bắt self-explanatory. ấn của Đức Kim Cang And Thủ then Hàng Ma. next question is, Câu hỏi tiếp how theo long là should one meditate for? Where chúng ta it cần phải says, thiền hold định the bao nhiêu mind lâu? for a while in meditation upon the naturalness of one's own Chúng body ta quán and tưởng, of appearance. Meditate on the divine pride of being chúng ta quán Vajrapani tưởng về cái niềm at tự the hào third linh thành của stage of chúng ta. Bodhisattva. Concentrate on the Chúng ta central tập trung eye vào ornaments and so on. So cái this is a good question because after you generate yourself before khi mà you do chúng the ta phát khởi meditation, tâm, cái thân của chúng ta trở thành before thân you của do Đức the Kim Cương Thủ Hàng recitation, Ma. you should do Trước this khi mà what we chúng call ta trì tụng, Sem-Zen chúng meditation. ta cần Sem-Zen phải means quán tưởng holding the bản thân của mind chúng ta on the nature of the deities, chúng deities' ta appearance and the chúng ta cần phải quán emptiness. tưởng bản thân mình trong thân So tướng của divine Đức Kim pride Cương of Thủ. being the deity, Chúng ta as well quán tưởng as mình chính là Đức Bổn Tôn divine pride of being the deity, as well với as cái niềm tự focusing hào on the linh thiêng general and specific aspects of the và appearance of the những cái khía Vajrapani, cạnh such as the bên central ngoài eye and the của Đức Kim right Cương Thủ and Hàng left Ma. eye. So how long should one Như meditate? vậy thì chúng ta nên thiền định trong bao nhiêu It's lâu? depending to Tùy how thuộc much vào time you cái have. thời gian mà chúng Those ta of you who có. really wanted Nếu những to người mà thực sự incorporate thực hành calm abiding meditation thực hành gọi là thiền that you quán, don't have separate chúng time to ta do, không có then khoảng this thời is gian riêng để thực obviously hành. best time to pause here and then sit still and Chúng ta ngồi observe the tĩnh tại stillness and và chúng clarity ta and ngồi tĩnh tại. serenity of your attention Chúng ta and tập trung sự focus chú ý your của chúng mind ta on và the chúng ta divine pride, khát khởi general cái niềm tự aspect, hào the linh thiêng về specific Bổn Tôn aspects of the deity, và chúng ta thiền thinking I quán những tất am cả các khía Vajrapani, cạnh I'm của Bổn fully Tôn. Chúng ta enlightened quán tưởng one, chúng ta là Kim I Cương have Thủ, one face, chúng ta có I một have, mặt, forearms and chúng so ta có bốn on. tay, You generally look at that and then chúng ta specific. quán It's good tưởng to tương be tự như able to vậy spend some time và chúng ta có thể dành thời gian if you can incorporate nếu như mà that. chúng ta có thể tích Maybe hợp được not như too vậy. long a time, Nó có thể không but dài at the same time, not nhưng mà too đồng short a thời time. không quá At least ngắn, good 4-5 minutes is very có ít good. nhất là Quite a lot khoảng of 4-5 people phút. do the sadhana very Và speedily, read có những quickly người mà thực hành without đi cũng rất là pausing nhanh, any không ngừng a nghỉ. moment. So Và even if you can't pause nếu along như mà chúng ta có thể throughout dừng the nghỉ sadhana, each trong section quá by trình thực hành section, nghi quỹ, it's good to chúng ta read chia one nghi quỹ ra paragraph thành các and cái pause phiên at least a couple of seconds. và chúng ta có thể Try to dừng nghỉ một vài give a giây ở sense mỗi of phần feeling. để And cho of chúng course, ta. here specifically it says Ở đây thì chúng should ta pause and meditate on that. nên dừng lại So và a lot thiền depends to định, your skill nhưng mà tùy thuộc vào and kỹ năng của timing chúng ta yourself. How và long khoảng thời is too gian mà chúng long ta and how có. short is too short and Nó không nên how quá là much ngắn. is just right. So that Khoảng actually generates stillness and cái sự awareness tĩnh and tại, awareness of the awareness that chúng you ta are ý thức được cái sự tĩnh wisdom tại deity đó. Vajrapani. Chúng ta quán tưởng về You are Bổn not Tôn trí tuệ ordinary Kim sort Cương of Thủ. person faking yourself as Vajrapani. I am Chúng ta không resultant tự mình Vajrapani. giả dối bản thân I mình là Kim am Cương Thủ. this and I'm that. I have forearms and I'm doing Chúng this. ta I'm nghĩ standing rằng là on. bản thân mình có I'm bốn covered tay. in these bone ornaments Chúng and ta có and các all cái of these trang things sức. are really good to develop as a deity or Chúng of ta the cần wisdom being that you are. phải quán tưởng bản thân mình là Bổn Tôn. And then next question is. Câu hỏi tiếp theo. Maybe there is no question. We said the following.
During the generation phase, there wasn't any mention of the mantra garland circling Trong cái quá trình mà the có quá hung trình phát khởi, chúng ta quán and tưởng đến chuỗi neither minh of chú. the sun disk. But now at the time to recite the mantra, they appear. Yeah, I think, that's, I think that you are talking about the paragraph. Brilliant light rays resembling a garland of Chúng ta fire nói về shine cái forth đoạn mà infinitely quán from the tưởng cái mantra dòng garland of minh seed chú syllable surrounding the từ blue hung syllable gốc, hung, từ hung resting upon the sun disk và within my ở heart. trên Yeah, well, these cái things đấy nghĩa are mặt trăng you ở trái generated tim của from chúng the ta, seed syllable và hung, chúng ta didn't quán you? tưởng là So chủ từ that hung và chủ seed từ gốc, syllable hung và chủ từ gốc that you generated chúng ta from phát khởi cái chủ từ hung đó is the very seed syllable hung we're referring to. đề cập Whether it đến was chủ từ detailed hung mentioned during the generation stage or trong cái quá not, trình mà phát you khởi generated from the seed syllable hung, which was từ chủ từ standing hung on the sun disk, ở remember? trên đĩa mặt trăng, And then you also và visualize sau that đó chúng ta always in quán your heart tưởng chakra, ở standing on nơi the luân xa tim seed của chúng syllable ta hung, có standing chủ từ on top of hung sun disk. ở And trên đĩa it mặt is trăng, always assumed the mantra và rose chúng is ta quán tưởng always rằng là dòng in minh the chú around the quay xung seed quanh syllable chủ of từ the hung. deity. So here, when it says the Khi mà chúng ta nói rằng mantra rosary, cái dòng minh the chú, hung cái chuỗi minh Vajrapriya Buddha chú, Dhamma Buddha Adipati Akshubha Kritan Sarva Buddha Pritapihi. So the whole mantra is all in clockwise, but they're not spinning, okay? cái They're dòng all minh chú đấy là radiating quay light from the theo trục hung, kim đồng and hồ, hung radiation of hung và touches all the other syllables, and từ then ánh from the sáng từ other trục từ syllable, hung light chạm vào tất cả radiates. các So cái mantra trục từ khác rosary của minh itself chú. is not spinning, Như vậy là chúng ta quán as tưởng some là không people phải might là think. dòng minh It's chú quay, arranged clockwise, mà but it is not circling nó không clockwise or phải quay theo anti-clockwise. trục It kim is đồng just hồ, radiating light mà from nó each of the seed phát ra syllables ánh sáng to từ all trục 10 từ hung directions. Because when tới you are 10 doing the phương. mantra recitation, Khi mà chúng ta trì tụng you minh put chú, more focus on it. chúng That's ta tập why trung vào it's điều very này, detailed mentioned. nó rất là During chi the tiết. generation stage, Trong cái it quá is trình not sinh khởi that explicit. rất là rõ ràng. Then another question is Sau đó câu hỏi tiếp concentrate theo, on the flow of breath through the left nostril, or if one does not suit, through the right nostril. Visualize that the breath you nói về hơi inhale is thở white, mũi trái hay mũi phải. resonating the sound om. Breath held in between inhaling, exhaling is red, resonating the sound a. And the breath you exhale is blue, resonating sound hung. Repeat this meditation at Chúng least ta thực 21 hành thiền times. quán về hơi thở và It 30 says, từ please ôm show a us hum. in detail how this breathing meditation should be Cái performed. thiền về hơi thở. You just Khi mà chúng ta inhale. So when hít you say vào, inhale, you just chúng ta hít mentally vào, say in, chúng ta then nói inhale, hít vào, and then you need to see the và chúng oxygen ta coming in a quán form of tưởng white là light, and ánh mentally sáng say trắng đi vào om. trong, Mentally say om, rồi chúng and ta nghĩ white ở trong light đầu comes là in, trục từ and ôm, inhale. ánh sáng And trắng đi then vào và hít mentally vào, say và sau đó chúng and ta then nói red light, trong tâm của mình là red light trục từ radiates a, and ánh goes sáng in a đỏ camouflage into your whole đi vào cửa nervous system hô hấp của inside chúng your ta, body, đi vào bên trong cái hệ thần kinh bên and trong cơ so thể của chúng ta, you then retain or và chúng permeate the ta breath. giữ And cái hơi then thở, mentally và về repeat tâm thức chúng ta nói hung, rằng là and hum, as you exhale, the và khi mà carbon that chúng you're ta thở releasing ra is blue color. ánh sáng, tức là hơi Mentally thở màu xanh đi reciting ra ngoài, om, chúng white ta nói hum, om, red chúng ta quán tưởng blue ôm màu hum, trắng, coinciding with a màu inhalation, đỏ và hum màu retention, xanh ra trời. exhalation. In Chúng ta those hít three vào và colors, thở this is ra, called diamond recitation. Basically, you're reciting om, hum. về cơ bản là chúng You're ta tụng coinciding ôm om with hum, inhalation with white. ôm màu trắng, You're coinciding, mentally đồng saying thời ôm màu as trắng a và a resonating màu red đỏ, light, phát and phóng ra ánh chiếu hum màu when you đỏ, exhale. So và you're hum mà khi basically mà thở ra, watching what we call diamond recitation. đó gọi là cái sự hành hum. trì You are thở ra hít reciting vào that. kim You're cương, mentally reciting that ôm hum, hum, and you're coinciding that. You và are chúng ta using the đồng thời cái việc incoming hít breath vào với ôm as a và thở conveyor ra là belt hum. on which you put the oxygen white color and resonating Oxy sound thì là màu om. oxy So là màu trắng. that is the inhalation recitation.
Và When chúng ta you kết hợp cái permeate việc the hít vào thở breath, ra với việc trì hold tụng, the breath, spread the tất breath, cả các cái hơi thở của chúng ta, oxygenate your whole body, oxy and then the vào tất sound cả cơ is thể của chúng ta, và âm a thanh là red chữ color, A màu and that đỏ goes into you, and và then đi you vào bên trong cơ thể của exhale chúng ta. Và blue khi chúng ta hung. thở So ra, this Om Ahung, which we Om recite, Ahum bên trong của chúng ta, white Om, red A, blue Hum, Om represent màu the trắng, A màu đỏ và màu Nirmanakaya, xanh Hum Sambhogakaya, and hiện thân đại Dharmakaya. diện cho Because pháp thân, the báo thân và white hóa thân. White Om Màu màu represent the trắng tượng Nirmanakaya. trưng cho Red A represent hóa thân. the Sambhogakaya, A là Dharmakaya, tượng đỏ and the tượng blue trưng Hum cho represent báo thân, và the Hum Sambhogakaya. tượng So in trưng this cho way, you are actually mentally reciting Om Ahung Om. Khi together mà with chúng the ta chỉ inhalation, tụng Om retention, Ahum exhalation, cùng với việc resonating hít vào và of thở ra Om như vậy. Ahung. One such round is equal Một to a vòng như diamond. vậy thì tương If you tự do như that là really mindfully, khi mà doing, chúng ta thực hành rất là knowing, chú tâm seeing, feeling, với tất cả những with cảm xúc với devotion, suy nghĩ with của chúng blessing, ta, and so on, thì it is more valuable than đây là finding a điều rất là piece có of giá trị. diamond. So what we call Dorjin Depa Dojin Zepa, is Vajrajapa is considered to be Vajrajapa. very, very sacred. It is a cause of great meditative concentration. Đây cũng là So a một cái lot cách of thực hành yogis thiền do quán 500 tập rounds trung. of Dharma Nếu recitation như as mà soon chúng as ta they thực rise hành up. 500 lượt như vậy, And I trì used tụng to như do vậy, also that thì when in the 3-year retreat. trong cái During quá the trình mà thực hành Vajrapani nhập thất retreat 3 like năm, chúng tôi this, cũng phải thực hành như vậy. at the end, we always do this Và Dharma cuối recitation. cùng, The more I did this, that much it made khi me mà chúng feel ta so làm thực hành càng joyful. nhiều, I wasn't chúng ta putting càng too hoan much hỉ. strenuous effort in the retreat, but I was putting really joyous effort. It doesn't Đây là một fatigue cái me. nỗ lực rất So là it's hoan a hỉ. very, very precious practice. Đây là một cái thực hành rất là quý giá. It says here, can you explain why breathing meditation come last in this sadhana while usually Tại they are sao cái việc performed thực hành at the thiền quán beginning hơi of thở most lại practices? xuất hiện cuối cùng ở nghi quỹ này? Well, some breathing practice you do Một at the số cách thực beginning, hành what về we hơi call thở usually the thông thường, ninefold exhalation practices, or 7 breathings of yoga. That's a different thing. But chúng ta here biết in một số this, cái cách thực hành it is thiền quán về hơi thở considered khác to be a nhau, mini như là 7 completion hơi stage thở, practices thì nó là doing một cái điều hoàn toàn khác. the Dharma recitation. Dharma recitation features very Cái việc mà important trì tụng kim cương in ở đây, all the breathing advanced yoga practices. So it ở is trong các cái done pháp at thực this hành very du già place. ở bậc cao. So that's that. Then next question Câu says, hỏi why tiếp do theo, Sakya teachers advise students to do this practice before entering any extensive retreat? tại sao Good question. I think I've dòng truyền thừa partly Sakya answered lại that khuyên các đệ before. tử lại thực hành pháp tu này trước khi Vajrapani mà đi Buddha vào Dhamara các thực or hành nhập Hayagriva thất? or Achala or Uh, Vajrakilaya, các cái these bổn tôn four, như là Kim Cương Thủ, either of these như là four Hô Kim retreat Cương, you should do at như the very là beginning in order to Achala, prevent như là obstacles Kim into Cương Phổ your Ba, spiritual journey. thì So đều giúp because cho every chúng ta spiritual đi vào cái con practice, đường đạo lộ tâm linh everything của chúng you ta. try to do good attract Chúng ta có thể obstacles. thực hành So tốt, therefore you deliberately try do to vậy là chúng remove ta all luôn the luôn cố obstacles gắng để loại bỏ by tất cả những cái chướng doing ngại. that. Và thông qua cái việc thực hành như này, Because we have bởi external, vì chúng ta internal, có and những cái secret chướng ngại bên trong và obstacles. bên ngoài, And all those obstacles và tất sometimes cả những cái chướng ngại impedes đó đôi people, khi and people usually give up. So là khiến if cho you mọi are người able to phải do từ the bỏ. wrathful deities Do like vậy, Vajrapani, Buddha, nếu như Dhammara, mà chúng ta thực Sadhana, hành các bổn tôn như then Kim it Cương will Thủ, pave the thì way nó sẽ like tạo ra một cái con bulldozers, all đường thuận lợi the big things, and cho chúng ta có thể makes to làm được pave những the việc way lớn for hơn your sau spiritual đó, progress. cho những So cái that's sự why tinh tấn trong cái con đường this đạo is lộ của chúng ta sau này. recommended. Đây là lý do vì What sao are the nó lại được benefits khuyến from nghị this khi practice? thực hành Kim Cương Thủ trước khi nhập Next thất. question. Câu hỏi The tiếp benefit theo, of this practice cái lợi lạc của is việc that thực hành này là gì? you have a very Là chúng ta có very confidence sự tự tin in rất là your lớn sadhana practice, trong cái việc because thực hành this nghi quỹ của is chúng not a ta. very long sadhana Mặc dù đây in không phải là một nghi quỹ comparison dài to other so sánh Vajra với or những cái Chakrasambhara or Vajrayogini với or những Kalachakra. nghi quỹ khác, ví dụ chẳng Those hạn như sadhana, in là comparison to that, Kim Cương Vajrapani is a short sadhana. Kim Cương Hợi So Mẫu hoặc là it Kim is Cương Du Già it Thánh Mẫu chẳng prepares hạn, you thì because it is Mahanuttara Yoga Sadhana, đây but là the một shorter cái one, nghi quỹ ở bậc it cao, prepares you to do và đây là chúng long ta không cần phải có sadhanas nhiều thời later gian để thực on. hành. Next question is, Câu hỏi tiếp theo, how has this practice come down through Sakya lineage?
I think we covered that. We Câu covered hỏi that tiếp theo là already. tôi So đã trả that lời question is rồi. repeated for some reason. Okay, so next question is, I see in the Vajrayana discourse, Tôi thấy Vajrapani Buddha Dhamara requires offering 7 bowls of water. I cúng hope you dường can guide Đức me on Kim Cương how Thủ to Hàng make Ma this 7 offering. bát nước. Do I need to Xin Ngài pray hãy hướng dẫn cho con before cần phải offering cầu the nguyện water? trước khi cúng dường And nước, after finishing the và ritual, sau how long khi should mà the water be thực hành left before thì taking nước it sẽ được down? để đấy bao And nhiêu lâu, after taking it down, và can I drink it or con pour it sau khi mà away? bỏ đi thì có thể As uống nước được far không? as for using the 5-spoked Vajra pestle, do I need to visualize it or do I need an instrument? I hope you can guide me on Xin thầy how hướng to dẫn con về cách thức preserve sử dụng các and cái use pháp the khí, instrument các as cái phương not tiện to violate the precepts. để I không don't bị know about vi the phạm các use cái of giới the nguyện. 5-spoked Vajra pestle, but offering 7 offering bowls is nothing unique to Vajrapani. Cái It's việc cúng dường all 7 bát nước thì Tibetan chẳng có Buddhist gì đặc shrine biệt đối với has cả Đức Kim Cương 7 Thủ cả. offering bowls. Cái việc mà Whether cúng you dường put 7 bát them with nước the thì rất phổ 2 biến. water, flour, and incense, Chúng ta có thể lamp, dùng 2 bát nước có perfume, hoa, sau food, đó thì music, là or hương not. đến, If you just put 7 thơm. water bowls, Nếu như mà chúng ta or chỉ you dùng 7 put bát 7 nước, bowls hoặc filled là with chúng different ta items, dùng 7 bát all mà of có these các cái 7 nội dung bên trong bowls khác nhau, thì tất represent cả 7 bát 7 limb đó offerings. tượng trưng cho 7 When nhánh. Atisha the Great Khi came mà to tổ Tibet, he Atisa vĩ đại recommended, he khuyến was nghị a great promoter of Ngài the là một 7-limb prayer, the người cổ backbone sĩ of all cho cái Mahayana and việc mà thực hành Vajrayana 7 Buddhist nhánh rituals. như là một And cái in xương order to sống, một cái cốt represent the lõi của việc thực hành Kinh Văn 7-fold Thừa. prayers, he recommended to put Và Ngài 7 khuyến nghị bowls đặt and 7 fill bát them cúng with dường many offerings, và substance đặt such as những cái water. vật phẩm cúng dường khác So, nhau. therefore, Do vậy, offering 7 bowls of việc cúng water dường is 7 bát nothing nước unique to không phải Vajrapani, là riêng biệt gì đối Buddha với Kim Cương Dhamara. Thủ Hàng Ma cả. In fact, if you Mà do thực the tế thì nếu như mà chúng torma ta offerings cúng of dường tọc ma, bánh tọc something like ma that for hoặc những Vajrapani thứ Buddha tương tự như Dhamara, vậy Vajrapani is với actually Đức Kim not Cương Thủ 7 Hàng Ma bowls. It should be thì 9 bowls. không phải là 7 bát mà là 9 bát. But if you just Nhưng mà do nếu the như mà normal chúng ta common chỉ làm offerings những on the cái shrine, điều cúng dường 7 thông offering thường, bowls. 7 bát cúng But if you dường, want to do nếu specifically như mà torma chúng ta offering muốn with làm một cái điều gì Vajrapani, đó đặc you biệt đối need với to Kim Cương Thủ Hàng Ma thì you need to do 9 chúng ta offering cần bowls because Vajrapani phải cúng dường 9 bát cúng dường. four waters and Bởi then vì chúng ta flour, cần có incense, 4 nước, sau đó lamp, thì mới đến perfume, hoa, and hương, food. nước và thực phẩm. Second last question is Câu hỏi regarding cuối the cùng practice tiếp of theo. this ritual. I have to meditate on samsara, meditate on gratitude, meditate Con on phải thiền bodhicitta. quán rất So nhiều về how Bồ Đề should I Tâm, về meditate on each of về these về luân meditation hồi, topics? về lòng biết At ơn, làm sao con least có thể and thiền quán được nhiều when như vậy. is enough time for each Nếu topic? như mà chúng Yeah, I ta think có you đủ are thời gian thì very chúng ta có thể thiền inclusive. quán về từng nội dung There cụ actually đề. is true. Every Trên thực tế sadhana thì is có mọi complete nghi quỹ master plan for in thì life. đều có cái phần thiền quán. If it's not, question is how long you spend Cái time, câu hỏi là how chúng ta dành bao nhiêu thời inclusive you gian. are, even in a short succinct practice. Dù chúng ta có thực hành ngắn đi đến đâu chăng nữa, Bodhicitta or Bồ Đề refuge Tâm is not và something quy you do 3 là những times at the thứ beginning and then mà you chúng do ta other cần phải thực things. hành ngay từ đầu. Even though you Dù liturgically you read the chúng ta Bodhicitta and refuge prayer 3 quy times và at the Bồ Đề Tâm beginning 3 lần and vào so lúc on, you đầu still keep the refuge thì nó Bodhicitta as vẫn cần base phải of the có whole quy và Bồ Đề practice, Tâm throughout the whole practice. trong Even suốt you quá trình finish thực the hành của chúng sadhana, ta. you are still Dù in chúng ta có refuge. kết thúc You cái phần still thực are hành nghi quỹ thì maintaining chúng your ta vẫn cần Bodhicitta phải duy trì cái motivation. Bồ Đề Tâm của chúng ta. Still you are meditating on the Và chúng ta shortcomings phải of thiền samsara. quán về Still you cái are developing khổ đau của luân sympathetic hồi, cái thiếu joy, sót của luân loving hồi. kindness, Chúng ta compassion. cần phải thiền It is quán về lòng not từ as bi, though lòng yêu you thương. start one bit, few minutes on Nếu như mà bodhicitta, chúng ta có another thể few dành minutes vài on phút, this, and not like that. không Just phải like như you vậy. make a cake, Giống như chúng If ta you làm một make a cái cake, bánh, you put chúng ta 10 cần different phải ingredients. First you có pour 10 the cái nguyên liệu khác whatever nhau. ingredients, then the Nhưng mà second, dù then cái the, nghi quỹ nào, but all cái you blend all of them, chúng ta So cần phải có don't think that you should từng practice loại piece by nguyên piece liệu. and then
you chúng ta move trộn on các nguyên liệu another. này với nhau. Even when you're doing refuge, Khi mà chúng ta thực hành and quy then y, followed by sau bodhicitta, đó là bồ đề followed tâm, by other practices, the và sau đó là refuge các is thực hành still khác, holding you. thì Bodhicitta is still bồ đề tâm remains vẫn your luôn luôn keen ở bên cạnh các main bạn. intent. Why are you doing Và visualization? cái Why are mục you đích, cái động radiating cơ, tại rays of sao light? chúng Why ta are you lại reciting thực hành mantra? như vậy, tại sao It chúng is ta tụng with the chú, tại very sao chúng ta lại bodhicitta phóng chiếu ra ánh intention. sáng. You should be still doing Chúng the ta mantra vẫn recitation. phải You thực should hành still be trì doing the tụng minh movement chú. of hand gesture. Chúng ta So sure, chắc chắn sometimes it looks like đôi practice may khi take cái very việc thực long, hành có but thể kéo rất là dài, other times, if you nhưng know mà những how cái khi khác to be inclusive, chúng ta cần phải kết hợp tất that cả mọi all the thứ, facets of Dharma teachings are tất in cả one complete cái sadhana. giáo pháp trong một And cái nghi so quỹ đầy đủ. therefore, don't Do try vậy, to chúng ta không divide nên them cố into gắng separate individual để chia topics. ra Try thành to những cái blend chủ đề them khác in. nhau, mà It's nên just kết like a hợp lại tất cả building với that nhau. has cement, that has concrete, that has wood, that has timber, that has wires. All of them Tất cả holding the building together. Not a chúng ta single kết one hợp lại is tất cả với nhau, one do and then not connect with each other. không So phải they're là chúng ta all làm từng cái và không có comprehensively sự kết nối với connected nhau, together. và chúng ta cần phải kết nối tất cả với nhau. Last question. Cuối câu hỏi How cuối long cùng, should I practice each Vajrapani Buddha ritual session on average? một cái Because buổi I nhập see thất that thì there are chúng ta quite a cần few phải thực topics hành to trong bao nhiêu meditate on. lâu? If I meditate for that long, Khi mà I'll chúng ta probably thiền take quán 3 hours. về Yes, Đức you're Kim Cương very, Thủ very Hàng Ma, thoughtful. How long it takes is all depend. cái việc Usually mà good 40 minutes thiền is thiền vào bao nhiêu necessary lâu for thì nó tùy beginners. thuộc vào chúng ta. Có It thể là depends một vài really phút, how much thought, tùy thuộc feelings vào cái cảm you xúc của put chúng in the ta, cái suy nghĩ của practice. chúng If you're ta just reading đối với line thực by hành. line, Nếu như mà chúng ta sometimes chỉ 3 đọc times từng just the hàng, từng hàng, mudras, từng hàng, you don't rồi put thực any hành, feelings and chúng ta không có devotion cảm xúc gì cả, and visualization to it, và chúng ta quán you tưởng, know, you can pretty much read very quickly, chúng ta có thể đọc rất là But nhanh. then they don't say that you should pause here and there too long Nhưng mà họ không either. nói là chúng ta phải dừng lại ở chỗ So nọ chỗ average, kia. good Nói 30 thông to thường, 40 minutes chúng is ta dành khoảng expected 30 to phút, do 40 phút Vajrapani sadhana, để particularly if chúng you ta become hoàn thành very nghi well quỹ Kim Cương versed Thủ Hàng and Ma. familiar with it. Thì đấy là dành cho những người mà rất là quen thuộc với nghi quỹ này. Whereas other people might take a Còn little những người bit khác có longer, thể cần phải rất nhiều thời gian you hơn. wouldn't believe how some people are so Có một slow. số người You wouldn't believe others are so fast, có but thể who rất knows nhanh và có whose thể một số quality người is rất là better. chậm. You have to take that. Chúng Sometimes ta cần you phải can have hiểu a điều very đó. few moments of Chúng ta đôi bodhicitta. khi là That's chúng ta có thể có incredibly rất ít thời gian. powerful. It supports you for the rest of the sadhana. Chúng ta cũng có thể là It's thực like hành rất your là nhanh. bodhicitta has been supporting you Giống all như this time. là Bồ Đề Tâm Your đã giúp đỡ cho visualization, chúng the ta để other chúng ta was có thể thực pretty hành rất là much nhanh. not much there, but your bodhicitta was the key that supported you all Bồ Đề along. Tâm là cái điều So then you chốt need to để hỗ look trợ for cho the chúng ta. qualities Vậy rather chúng than ta the cần phải quan quantity tâm and nhiều length hơn of đến chất time lượng thay that vì really số lượng thời gian. determines your practice. Cái việc quyết định So cái with this, chất lượng thực hành của chúng ta quan I trọng think hơn. I have Như covered vậy most of là the thầy questions đã đề cập except đến one phần or lớn các two câu hỏi của that các quý vị was đạo hữu asking for the đã được mudras đặt because câu we hỏi can't liên show quan this đến tonight. This thủ ấn thì for chúng ta some không reason thể our video xem video được. has not Cho nên quite là ngày hôm worked. nay thầy không thể trả lời câu hỏi này My được. apologies because Thầy xin I'm lỗi traveling in the bởi vì countryside thầy đang đi and về vùng quê and I have been và using someone else's thầy computer sử and dụng Zoom những because cái my own wasn't phương quite tiện của người khác, in place. bởi vì là phương tiện Anyway, của thầy thì so không có I sẵn ở like đây. to Do thank vậy thì thầy Sakya xin được friends cảm ơn Pháp Hữu Sakya and what a great và job cảm to be ơn able các to quý vị receive đã this thực hành một empowerment from cái His công việc Holiness rất là Sakya tốt Gongma Trizin để in the có thể Vesak thực hành and cái may you buổi all lễ be quán đảnh của Đức have Sakya your Gongma Trizin obstacles lần thứ 41 nhân dịp removed, lễ Vesak, obstacle transformed. và để chúng ta loại bỏ tất Transform cả all những your cái chướng ngại obstacles to the cause và of chuyển hóa những blessing cái in chướng ngại của chúng disguise ta rather trở than thành pushing it away, những cái sự gia denying, trì của chúng ta, rejecting them, angry và at obstacles. All chúng ta không obstacles nổi giận trước các chướng ngại would-be của chúng ta, siddhis, if bởi you vì know các what chướng I ngại mean. đó If thực you know ra how là to handle with that, there những are cái siddhis sự in giúp đỡ cho disguise. chúng ta được Vajrapani ẩn giấu để cho chúng ta đạt được những cái thành tựu Buddha trong Dhamara việc thực Buddha hành. Adhipada Akshobhe Krishna Sarva Buddha Preta Pishasana Sadaya Hung. Hey, you just recite that mantra with a Chúng ta great chỉ tụng sense minh of chú compassion của and Đức wisdom together. Kim Cương Thủ Hàng There Ma are với một really cái lòng no từ truly bi, existing obstacles và chúng ta có thể in loại bỏ any được các cái form chướng ngại của chúng also, ta ở trong bất even cứ if hình they tướng are nào, các would be cái hình thức nào, accomplishments. và tất cả những cái chướng ngại đó Obstacles sẽ trở appears thành as a các crisis, cái thành tựu. but
Wait until the Tất nhiên là chướng crisis ngại có thể turns trở thành into những cái cuộc khủng attainment hoảng, and nhưng mà cái cuộc blessings. khủng hoảng đó có thể chính And là this is những cái what sự dẫn dắt happened cho chúng ta đạt đến sự to giác good ngộ. practitioners. Và May you all be able to chúc cho các bạn experience đạo this. hữu thực hành tốt Thank you very much, và sẽ có những trải everyone, nghiệm once rất là tốt. again. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đạo I'm hữu signing off. Thank you và very much. thầy xin cảm ơn tất cả các quý Thank vị you đạo hữu rất to là all nhiều our fellow và translators cảm ơn tất cả who các phiên have dịch been here đã ở over đây 2 hours trong doing suốt this mấy tiếng vừa qua translation for để all of you. Thank dịch you cho very tất cả các quý much. vị đạo hữu. Thầy xin Bye cảm ơn bye. rất là See you nhiều. next time. Xin hẹn gặp lại quý vị vào lần tới. Thank you so much, dear Xin Rinpoche. cảm ơn Đức Thank you Rinpoche. everyone Xin cảm for ơn tất your cả quý vị đạo operation. hữu. On behalf of Sakya Thay friends, mặt I cho Pháp hữu express Sakya, con gratitude xin to được Lama bày Choedak tỏ lòng Rinpoche biết ơn đối với Ngài for the Lama Choedak question and Rinpoche answer session. về đã giải Rinpoche đáp cái agreed câu to hỏi của give chúng us con his time even on a very và late evening in Australia. Ngài đã dành thời When gian cho chúng con mặc dù là Ngài đang di chuyển. Rinpoche is in a Dharma trip almost Và 1,000 Ngài kilometers đang đi xa hàng nghìn km trong cái chuyến hoàng pháp của mình. from his home. Thank you so Rất much, là dear xa Rinpoche. khỏi nhà của Ngài. Xin cảm ơn Đức Rinpoche. This topic Và chủ đề so ngày hôm nay important and rất là quan over trọng. 800 people followed this Đã có question hơn and answer 800 session. người tham Thank you gia so cái much, cuộc dear hỏi Rinpoche. đáp này. Xin cảm ơn Đức Many Rinpoche. thanks to all the Và translators xin cảm who ơn tất cả các helped phiên us dịch của chúng today. ta đã tham gia buổi ngày hôm Next nay. weekend Và in buổi the same Zooms cuối tuần tới and tiếp with theo translation cùng trên Zoom to này mostly same chúng ta languages. sẽ dịch His hai Holiness cái the 43rd Ngài Sakya Pháp Trizin, Vương đời thứ Vajra 43 Rinpoche will sẽ bestow the ban empowerments quán of đảnh Vajrakilaya and Kim Cương Phổ Ba King's tradition Avalokiteshvara. và Đức Quan Âm Thập Nhất Diện. Thank you everyone. Thầy And xin see cảm you ơn tất cả quý vị đạo hữu in và xin hẹn our gặp lại Zoom quý vị vào tuần and sau. YouTube. Xin hẹn gặp lại và xin chào và xin hồi hướng tất cả công đức này tới khắp pháp giới với chúng sinh, cầu nguyện tam bảo gia hộ cho tất cả các pháp giới chúng sinh. Với này công đức này hướng khắp tất cả đệ tử của chúng sinh để tròn thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.